Đại ca, Có chuyện gì vậy? Sao mà hớt hải thế? có kẻ đang gây chuyện ở địa bàn của mình. Cứ bắt quản lý phải uống rượu cùng, còn đánh người nữa. Dám gây chuyện ở chỗ của tao à? Đi xem thử xem. Ha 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 ha. Đứa nào gây chuyện? Tụi mày chính là mấy kẻ dỗi hơi gọi đến giúp sức đấy à? À. Đánh cho tao. Đánh xong rồi tính tiếp. Đánh nó cho tao. Một lũ côn đồ rẻ tiền, Cầm dao dọa tí là trời mất dép. đứng im hết đó. Cút đi. Anh Hào, Bruce chạy mau. anh Hào, đợi em với. Cảnh, Mình xuyên không vào cơ thể người khác rồi. Đây là cảnh phục. Trước đây mình là kẻ trông coi địa bàn, còn bây giờ lại trở thành cảnh sát. Trước đây tôi không có lựa chọn, còn bây giờ tôi muốn làm một người tốt. Này, cái người này đang thẫn thờ gì vậy? Mày đang nói chuyện sao? Nó nghe hiểu mình nói gì này. Hình như lúc nãy mình cũng nghe hiểu được lời Bruce nói. Nói vậy là mình có khả năng nói chuyện với chó rồi. Chú ý nào, bây giờ tôi sẽ trình bày lại vụ án một lần. Mọi người chú ý lắng nghe nhé. Vụ này xảy ra ở khu 9 bãi rác của thành phố chúng ta. Một vụ án. Thời gian xảy ra vụ án là ngày 19 tháng 5. Thông tin chúng ta nắm được hiện tại là bây giờ Là ngày 20 tháng, năm 13 giờ. Mình mới vừa xuyên không vào người khác chưa đầy 3 phút. Giờ mình quay lại đó ngay thì có thể bắt được tên vệ sĩ và tên đại thiếu gia đã giết mình. Chi tiết vụ án cụ thể là như vậy. Làm sao để phá án, cần mọi người rà soát kỹ lưỡng. Ôi trời, đúng là đẹp trai thật đấy. Đẹp xỉu luôn. đẹp rụng rời. Hách xoáy oa. Tên hách soái này suốt ngày chẳng làm việc gì nên hồn chỉ biết thu hút mấy cô gái trẻ. về vụ án của hách soái. Hách soái này vì làm sao vậy đang giảng giải vụ án mà người đâu mất tiêu rồi. Hách soái còn trẻ, mới đến được 1 tuần thôi, có chút lơ là, cũng là chuyện bình thường. Có lẽ là bị dọa sợ rồi đang vội đi vệ sinh đấy. Ha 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 ha. Nhát gan mà còn đến đội trọng án để làm gì? Chứ chi bằng về nhà ăn không ngồi rồi cho xong. Tiếp tục nào. Cảnh sát. Chú cảnh sát, có chuyện gì không? Là anh ta thấy tôi là lấm lắm sao? Tôi thật sự chưa từng nghĩ tới dùng thân phận này để giao tiếp với những người này. Hầu tử sa ngã rồi sao? Hóa ra lại đi kênh cửa thế này. Chán thật. Tối qua gài bẫy người ta thắng được 2 vạn tệ xương không hả? Tên cảnh sát này sao hắn biết tối qua mình gài bẫy người ta chứ? Không lẽ hắn đến để bắt mình sao? Này anh! Ông chủ không xong rồi, cảnh sát đến rồi. Có chuyện gì vậy? Không phải nhắm vào chuyện của hách soái đấy chứ? Không đúng nha, chẳng phải đã đưa tiền bịt miệng rồi sao? Hắn đâu rồi? Đừng để hắn vào trong, hắn vào trong rồi. Anh làm ăn cái kiểu gì vậy? Không phải đâu ông chủ. Thằng danh này biết tôi tên gì, hắn còn biết cả chuyện của tôi nữa. Tôi vừa mới lơ đánh một chút là hắn đã xông vào rồi. Cái gì biết chuyện của anh sao? Hỏng rồi, có nội gián rồi. Đợi đã. Bruce, cậu có đó không? Anh Hào đến mau đi. Xác chết ở trong phòng bao đấy. Giỏi lắm Bruce. Thế này thì tiện quá rồi. Ông trời cũng không muốn để tôi chết đi một cách lặng lẽ. Bruce nào cơ? Xin lỗi nhé, chỗ này không cho vào. Tôi là cảnh sát. Tránh ra cho tôi. Sao nào, cảnh sát thì oai lắm sao? Là hết cái thá gì thế? Mau gọi điện cho cấp trên của anh mà hỏi đi. Đây là nơi nào? Ở đây có người báo án là đã xảy ra một vụ án.
Các người muốn bao che cho tội phạm à? Ồ, cảnh sát lại chụp mũ rồi. Sao muốn đánh tôi à? Sợ quá đi mất à, ha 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 ha. Ở đây không có án mạng gì đâu. Mời anh mau chóng rời đi cho. Hoặc là mang lệnh khám xét đến đây. Cho anh ra. Cút đi. Ồ hố, còn dám đánh người nữa à? Hay Dạ. Ê. Dạ. À. alo, sếp, chuyện là tên cảnh sát đó xông vào trong rồi. 4 người các cậu. Mà không cản nổi. Một tên cảnh sát sao? Có phải là bị thân phận của hắn làm cho khiếp sợ rồi không? Đánh người cùng lắm là 15 ngày. Chẳng lẽ tôi lại không bảo lãnh các cậu ra được? Hắn lợi hại quá. Chúng em cố hết sức rồi. Không cản nổi. Bé cưng ạ. Không có vết máu, cứ như là chưa từng có chuyện gì xảy ra vậy. Xác của tôi bị mang đi rồi. Ông chủ đã là người của bọn họ. Anh Hào, bọn họ chuyển cái xác đi rồi. Ở tầng 1, xuống từ ban công là có thể đuổi kịp. Dùng sức tí đi chứ. Bỏ cái bao tải đó xuống cho tôi. Bốn tên kia bị làm sao thế? Đừng qua đây, anh có biết đây là đâu không? Anh biết đây là đâu không? Tôi chỉ biết là các người đã phạm pháp rồi. Đưa cái bao tải đây cho tôi. Hai tay ôm đầu hổ tử. Sửa hắn đi, hắn là cảnh sát đấy. Trời ạ, chuyện chúng ta làm còn nghiêm trọng hơn nhiều. Hổ tử, nếu cậu mà đi cùng hắn thì không còn đường lui nữa đâu. Lên đi chứ. Không lên đúng không? Để tôi lên. Xem lát nữa tôi xử cậu thế nào. Đỡ đòn khá đi, Đáng tiếc là tôi là vua quyền Anh thế giới. Ngầm anh trong mắt tôi chỉ là cái bao cát thôi. 4 tên trên lầu đó đã tiêu hao hết thể lực của anh rồi. Giờ anh ngay cả chiêu thức cũng không đỡ nổi. Nhà vô. 2 năm nay chẳng tiến bộ chút nào cả. Điểm yếu của anh tôi nắm rõ như lòng bàn tay. À, sao hắn có thể biết được điểm yếu của mình chứ? Chỉ có Hắc Xoài mới biết thôi. Hắn không thể nào biết được điểm yếu của mình, chắc chắn hắn đánh bừa thôi. Mình chỉ cần gồng mình chịu đựng là được. Dạ. Đau chết đi được hổ tử, lên đi. Cậu mà không lên thiếu gia họ Triệu sẽ không tha cho cậu đâu à. Dạ. ZQ 110. Cứ lặp đi lặp lại có mỗi một chiêu này. Chẳng có gì sáng tạo cả. Điểm yếu của mình cả điểm yếu của hổ tử. Hắn cũng biết nhất là cái chân của mình đó là vết thương từ tối qua mà. Tên nội gián đó đã nói cho hắn biết bao nhiêu rồi. Không được, đây là vụ án mạng liều mạng thôi. Bruce, đã rõ. À, tại sao con chó của Hắc Soái lại nghe lời hắn? Bruce giỏi lắm. Tôi là do anh dạy ra mà. Chuyện này không liên quan đến tôi. Tôi không biết gì hết. Trong cái túi đó chứa cái gì? Không biết sao. Z11. Lần đầu tiên dùng góc nhìn này để nhìn bản thân. Tôi của quá khứ. Đi thanh thản nhé. Vậy thì cứ theo manh mối này, chúng ta tự mình từ từ điều tra. Sao Hách Soái vẫn chưa về nhỉ? Đi vệ sinh gì mà lâu thế? Gọi điện cho cậu ta đi phục. Tôi thấy chắc là cậu ta sợ quá nên đi bệnh viện rồi cũng nên. Biết đâu lát nữa lại gọi điện bảo mình bị ốm không tham gia vụ án này được nữa đâu. Cũng đáng tiếc thật đấy. Alo Hách Soái, cậu đi đâu đây? Phục mau về đây cho tôi. Tôi vừa phá được một vụ án mạng còn bắt được cả đồng phạm của nghi phạm nữa. Cái gì? Cậu không đùa đấy chứ? Người đâu rồi? Tôi đến ngay đây. Ngoan ngoãn chút đi.
Hách Soái, chuyện là thế nào? Lúc nãy tôi ra ngoài đi vệ sinh thì nhận được tin báo từ nội gián nói là ở quán bar Việt Quất đã xảy ra một vụ án mạng. Lúc tôi đến nơi, bọn chúng đã chặn tôi lại, còn đòi tôi đưa lệnh khám xét gì đó. Tôi nghĩ bụng thấy không ổn, nên tôi đã khống chế bọn chúng trước. Sau đó tôi nghe thấy tiếng chó sủa, nhìn theo hướng tiếng sủa hay, anh đoán xem thế nào. Hai tên côn đồ này đang khuân vác mấy cái túi. Tôi nhìn cái túi đó thấy nặng trịch, nên tôi đã đè nghiêng hắn xuống, sau đó mở túi ra xem. Quả nhiên là một cái xác. Cậu có biết việc này rất nguy hiểm không? Tại sao không gọi chi viện? Ấy ra, đội trưởng oan cho tôi quá. Tôi làm sao biết được là thật hay giả chứ? Lúc đó chị đang mải giảng giải về vụ án ZQ-110 nhỡ đâu. Lại tốn công vô ích 110 nhỡ đâu. Lại tốn công vô ích 110. ZQ-110. Chẳng phải chị sẽ mắng tôi một trận sao? ZQ-110. Được rồi, lần sau nhớ báo trước một tiếng thật hay giả, tôi sẽ tự phán đoán. Đội trưởng, kết quả có rồi. Nạn nhân là nam, khoảng 25 tuổi. Thời gian tử vong trong khoảng từ nửa tiếng đến 1 tiếng trước. Nạn nhân trước khi chết có dấu vết xô xát dữ dội, vết thương chí mạng ở vùng eo do bị dao găm đâm. Đội trưởng, theo tin tức từ nội gián của tôi, người này trùng tên với tôi cũng tên là Hách Soái trước đây, là một kẻ trông coi sòng bar, đang làm nhiệm vụ. Hôm nay đã xảy ra xung đột với một vị đại thiếu gia. Vệ sĩ của tên thiếu gia đó đã giết anh ta. Vị thiếu gia này thân thế có vẻ không hề đơn giản. Nếu không thì ông chủ của quán bar Việt Quất ZQ-110 cũng không ra tay giúp đỡ. ZQ-110 cứu hắn ta đi. Được, phong tỏa quán bar. Đi thôi. Ngồi xổm xuống. Đội trưởng, lúc chúng tôi bắt được 4 tên đó, bọn chúng đều đang nằm dưới đất, đều đã mất khả năng hành động, kêu la thảm thiết lắm. Hách Soái, mấy tên này đều là do cậu và nội gián không chế sao? Chỉ mình tôi thôi. Cậu một mình đánh 6 tên. Anh Z0110. Cho dù cậu muốn bảo vệ nội gián, cũng phải cân nhắc đến bản báo cáo kết thúc vụ án chứ. Đội trưởng, đúng là một mình, anh ấy khống chế thật đấy. Có một tên tay chân đã khai, rồi nói là một mình cảnh sát Hách. Đánh cả 6 tên. Cái tên bị ngất xỉu kia Tên là Hầu Tử, là võ sĩ đấm bốc thế giới ngầm. còn là một võ vương nữa. Đội trưởng Lam Vũ chạy mất rồi không tìm thấy hắn. Tôi biết hắn đang ở đâu. Đến chuyện này mà cậu cũng biết sao? Alo, sếp không xong rồi. Nếu không có lệnh của tôi đừng đến nữa. Chào ông chủ, Lam đi ăn đêm cùng nhau không? Nơi ẩn náu bí mật của tôi. Chỉ có Hách Soái biết thôi. ZQ-100 hắn đã tèo Chẳng rồi. lẽ có người phản bội tôi? Cái gì? Cảnh sát đã tìm thấy thi thể rồi. Quán bar Việt Quất bị niêm phong, rồi Lam Vũ cũng bị bắt, rồi Hayes, xem ra. Này đội trưởng và Hách Soái, họ đi làm gì thế nhỉ? Không biết nữa. Chắc là tôi đoán đúng rồi. Hách Soái không muốn tham gia vụ án này nên giả bệnh đi bệnh viện rồi. Hách Soái chỉ được cái mã thôi, làm gì có gan đi điều tra kẻ sát nhân. Ở bệnh viện chẳng kiểm tra ra gì cả. Về rồi đấy. Chứng đau đầu này không dễ kiểm tra đâu. Đau dạ dày thì cũng phải nội soi chứ. Tất cả im miệng hết cho tôi. Hách Soái, vừa rồi một mình đã phá được một vụ án giết người, 19 mảnh thi thể. Đã hạ gục 6 tên tội phạm, 19 mảnh. Đã hạ gục 6 tên tội phạm, trong đó có một tên còn là võ sĩ quyền Anh thế giới ngầm. Đội trưởng, anh không đùa đấy chứ? Một mình đánh 6 tên. Đội trưởng cảnh sát nhân dân, năng lực của Hách Soái chúng tôi đều biết rõ. Thành tích cũng khá tốt. Nhưng nếu nói một mình cậu ta 19 mảnh phá được vụ án giết người, lại còn đánh gục 6 tên, suýt bao gồm cả một võ sĩ quyền Anh thế giới ngầm. Cảnh sát nhân dân, chuyện này Các anh không có bất kỳ bằng chứng nào chứng minh được Hách Soái không làm được, mà đã ở đây nghi ngờ cậu ấy rồi. Cảnh sát nhân dân, đây rốt cuộc là cảnh sát nhân dân các anh, với tư cách là cảnh sát tố chất nghề nghiệp 19 mảnh. Thi thể là do ghen tị, đang làm loạn sao? Được rồi, người đã bắt về rồi. Ai nghi ngờ thẻ cảnh sát nhân dân Police thì người đó đi thẩm vấn. Thẻ cảnh sát nhân dân. Hách Soái, đứng thẳng lên. Z110. Dạ, di quỷ 110. Thẻ cảnh sát nhân dân 19 mảnh thi thể.
Được, tôi biết rồi. Vào đi. Cứ vậy đi đã. Đội trưởng, tiến độ vụ án thế nào rồi? Bên phòng thẩm vấn vừa gọi điện tới Lam Vũ, Hồ Tử và những nghi phạm khác đều giả ngây giả ngô, nói là không biết gì hết. Tên Hồ Tử đó còn nói người là do hắn giết nhận tội thay. Xem tình hình thì đúng là như vậy rồi. Đám cáo già này khó đối phó thật đấy. Đội trưởng, để tôi thẩm vấn cho. Cậu không có kinh nghiệm thẩm vấn, liệu có ổn không? Thằng nhóc này chỉ là may mắn thôi để nó phá được vụ án mạng này. Tóm được 6 tên, chắc không phải do nó giỏi võ đâu, chỉ là sợ bộ cảnh phục trên người nó thôi. Họ tên. Chú cảnh sát hỏi bao nhiêu lần rồi? Không thấy phiền à? Đây là đồn cảnh sát. Ai mau đi. Người có phải do anh giết không? Tại sao lại giết? Lỡ tay thôi. Hắn ta ngứa mắt tôi, thường xuyên khiêu khích tôi. Hôm qua tôi lỡ tay đâm dao vào người hắn, đâm 3 nhát. Ây trời, Hầu Tử, tôi có tay trông đã nói cho tôi biết rồi. Hung thủ là vệ sĩ của một vị thiếu gia. Chắc hẳn là lúc chúng ta đánh nhau, chưa thiếu gia mà anh nói nhỉ. Anh cũng là kẻ sành sỏi rồi, chắc phải biết giết người là tội nặng, ít nhất cũng 10 năm tù. Tôi cũng biết ông chủ quán Ba Lam Vũ là ân nhân của anh. Ông ta từng đưa cho mẹ anh một khoản tiền phẫu thuật còn cứu mạng anh nữa. Anh nhận tội thay là để báo ơn phải không? Điều tra rõ ràng vậy sao? Rốt cuộc Tài Trong biết được bao nhiêu chứ? Nhưng mà này, cho dù là có ơn thì cũng là Lam Vũ có ơn với anh, chứ không phải Triệu thiếu gia. Rốt cuộc Triệu thiếu gia đã hứa đảm bảo điều gì với anh mà khiến anh cam tâm tình nguyện ngồi tù thế? Để tôi đoán xem. Có phải hắn ta nói với anh, chỉ cần anh chịu vào tù, hắn sẽ dùng quan hệ để bảo lãnh anh ra, còn cho anh một khoản tiền nữa? Anh nói vậy. Người đó là do tôi lỡ tay giết. Xem ra tôi đoán đúng rồi, tùy anh nghĩ sao thì nghĩ. Theo tôi điều tra, anh có một người vợ rất xinh đẹp và một đứa con gái 3 tuổi. Muốn dùng người nhà đe dọa tôi sao? Đừng quên, anh là cảnh sát đấy. Là cảnh sát mà anh lại nói mấy lời này sao? Rốt cuộc anh là cảnh sát hay là... Thôi bỏ đi. Nể tình tên tội phạm sắp bị khuất phục đến nơi, rồi tôi tạm nhịn anh đấy. Ái trời, tôi là đang lo lắng cho anh thôi. Dù sao thì anh cũng có người vợ xinh đẹp mà. Tôi nhớ là anh có một người anh em tốt tên là Hầu Tử. Lần trước cậu ta đến nhà anh uống say bí tỉ, chính vợ anh là người đã dìu cả hai người lên giường đấy. Chắc kể từ đó anh không bao giờ để cậu ta đến nhà mình nữa. Anh thử nghĩ xem, nếu anh phải ngồi tù 10 mấy năm, liệu cậu ta có giúp anh chăm sóc vợ anh không? Mà cứ chăm sóc qua lại như thế, liệu họ có đến với nhau luôn không nhỉ? Sao hắn lại biết cả chuyện này chứ? Lẽ nào nội gián là Hồ Tử? Không, không được. Nếu vợ tôi mà theo Hồ Tử. Ây trời, cuộc sống của Hồ Tử cũng chẳng khác gì anh đâu. Chẳng biết chừng ngày nào đó cũng vào đây thôi. Đến lúc đó, ai sẽ là người tiếp quản vợ anh đây? Cho dù cậu ta không vào đây, đợi thêm 3 năm, 5 năm nữa, cậu ta chán vợ anh rồi, thì con gái anh liệu còn có cơ hội được đi học không? Cậu ta có đánh đập mắng mỏ con gái anh không? Thậm chí là lấy tàn thuốc châm vào con bé. Hay là anh nghĩ Lam Vũ sẽ lo cho con bé? Hách Soái đã theo hắn bao nhiêu năm nay, hắn bị hại mà hắn cũng chẳng thèm quan tâm. Nếu vợ anh mà theo hắn, có khi hắn còn bắt vợ anh đi tiếp khách cung đèn. Rốt cuộc Hách Soái đã chuẩn bị kỹ đến mức nào vậy? Vì chuyên án này anh ấy thực sự đã hy sinh rất nhiều. Hiện giờ cả hai bọn họ đều đang ở trong này, nếu không ai ra ngoài được. Thay vào đó là một kẻ xa lạ, thậm chí là kẻ thù, tìm đến vợ con anh. Tôi khai, tôi sẽ khai hết. Tôi khai hết. Người không phải do tôi giết, là vệ sĩ của Triệu Thủy Long giết. Sau khi tên vệ sĩ giết người xong, hắn đã đưa tiền bịt miệng cho tất cả mọi người.
Hắn còn bảo tôi rằng nếu tôi nhận tội thay hắn sẽ cho tôi 3 triệu. Còn cứu tôi ra ngoài nữa. Triệu Thùy Long là nhị công tử của một vị lãnh đạo lớn trên tỉnh. Hắn không hề nói một lời nào suốt quá trình đó. Sau khi hắc soái xong đời, hắn liền giả vờ ngất đi. Người là do bị khiêng ra ngoài. Không ngờ lại liên quan đến công tử của ngài Triệu. Vụ án này mà tiếp tục điều tra thì khó đấy. Mà không tra thì không được. Thật là hóc búa. Vụ án này dừng lại ở đây thôi. Tên vệ sĩ đó phạm tội giết người đã bị bắt rồi. Còn về Triệu Thùy Long, lòng tội của hắn rất nhẹ, sẽ không bị kết án đâu. Hắn chỉ thị vệ sĩ giết người, sau đó còn tìm cách che đậy sự thật. Mà cứ thế bỏ qua sao? Chỉ có thể coi là tụ tập ẩu đả. Những chuyện sau đó hắn không hề tham gia, chỉ có thể kết án như vậy thôi. Có ông bố xỉn thì ghê gớm thật đấy. Sớm muộn gì tôi cũng lôi cả bố anh xuống đài, cho vào tù bóc lịch cùng anh luôn. Cảnh. Thùng đựng hồ sơ chuyên dụng. Gì? Là cô ấy người từng bắt tôi mấy lần. Hoa Khôi cảnh sát đấy. ZK 110. Ái chà, tôi thích cô ấy lâu lắm rồi. Cứ tán tỉnh là cô ấy lại bắt tôi. Dùng thân phận này để ở bên cô ấy, thùng hồ sơ chuyên dụng vẫn là lần đầu tiên. Hắc soái, đừng nản lòng nhé. Mọi người chỉ là đang tâm trạng không tốt thôi. Tại sao chứ? Chuyện họ không giành được công trạng gì ấy mà. Không phải đâu. Lần này tên vệ sĩ mà chúng ta bắt cấp trên đang làm khó đội 3 chúng ta, hạn cho chúng ta 72 giờ để phá vụ án phân xác. Vụ án này ấy à, chúng ta vẫn chưa có manh mối gì. Mọi người có thái độ cũng là chuyện bình thường. Nhưng anh yên tâm đi. Phần lớn mọi người vẫn rất ủng hộ anh. Đội trưởng Giang cũng vậy. Hóa ra là vậy. Đắc tội với lãnh đạo rồi chứ gì. Vụ án phân xác là vụ án mà đội trưởng đã nói trước đó. Lúc anh ấy đang nói về vụ án, tôi lại đi bắt hung thủ, giết chính mình mất rồi. Hồ sơ vụ án đưa tôi xem một chút. Bị kẹt ở đây. Chó nghiệp vụ không được, nhưng chó của tôi thì được đấy. Cảnh sát trường. Cô có sẵn lòng cùng tôi ra hiện trường một chuyến không? Đến hiện trường cũng vô ích thôi. Đã qua lâu rồi, thời gian vàng để phá án. Người khác không tìm thấy manh mối chưa chắc tôi đã không tìm thấy đâu. Tự tin thế sao? Tất nhiên rồi. Này, cảnh sát trường, nếu tôi tìm thấy manh mối mới, cô hôn tôi một cái thấy sao? Anh nói bậy bạ gì thế? Sao trước đây tôi không nhận ra anh lại không đứng đắn như vậy nhỉ? Nhắc mới nhớ, Hào Soái lúc trước ở trường cảnh sát thành tích bình thường, vẻ ngoài rất đẹp trai nhưng chưa từng có tin đồn tình cảm nào. Khi tiếp xúc với con gái đều rất giữ khoảng cách. Sao giờ lại thành ra thế này? Ngồi vắt chéo chân trông chẳng ra dáng chút nào, lại còn trêu ghẹo mình nữa. Con người tôi ấy mà có đứng đắn hay không, còn tùy người. Nếu gặp được người mình thích như ZQ 110 thì tôi sẽ không đứng đắn đâu. Còn nếu là người khác, tôi còn đứng đắn hơn cả Liễu Hà Huệ. Sweet. Anh còn như vậy nữa là tôi không thèm để ý anh đâu. Có triển vọng đấy. Đổi một thân phận đúng là khác hẳn. Vậy nên cảnh sát trường, hôm nay cô có sẵn lòng cùng tôi ra hiện trường không? Con chó này là... Con tôi từng nuôi. Con chó này ấy à, lợi hại lắm đấy. Nuôi được mấy năm rồi, còn dữ dằn hơn cả chó nghiệp vụ. Dù thân phận tôi đã thay đổi, nhưng nó vẫn nhận ra tôi. Động vật đúng là hiểu tính người thật. Này, có tự tin không hả? Anh Hảo, cứ chống mắt lên mà xem anh không hiểu tôi sao. Mấy con chó nghiệp vụ đó, mũi làm sao thính bằng tôi được. Mùi của bãi rác này hoàn toàn không ảnh hưởng gì đến tôi. Hạo Soái thế mà lại đang trò chuyện với con chó của mình. Con chó này cứ sủa gâu gâu suốt, hình như có thể hiểu được lời Hạo Soái nói vậy. Thông minh thật đấy. Mày còn phải giúp tao thắng được một nụ hôn nồng cháy đấy. Anh lại nói cái đó nữa rồi. Biết thế này đã không cùng anh đến hiện trường rồi. Tôi có nói là với cô đâu. Đánh chết mày, đánh chết mày. Trước đó tôi cũng như bình thường thôi, xem có cái gì đáng tiền không.
Bỗng nhiên con chó của tôi sủa vang lên, tôi cứ tưởng có đồ gì tốt chứ. Ai dè, ôi mẹ ơi, là một cái đầu lớn tóc rất dài, đang trừng mắt nhìn tôi ở đây. Đúng, chính là, thấy ở đằng đó đấy. Lúc đó cũng làm tôi sợ khiếp vía. Tối qua tôi chẳng ngủ nghe gì được. Ồ hố, lại thêm một người có thể cung cấp manh mối nữa rồi. Lúc đó chúng tôi cũng đã thử dùng chó nghiệp vụ để tìm, nhưng mùi ở bãi rác này thực sự quá nồng đã ảnh hưởng đến khứu giác của chó nghiệp vụ. Thêm vào đó xung quanh bãi rác này đến một cái camera cũng không có. Lại còn có 9 con đường đều dẫn đến đây, khó quá đi mất. Ôi cảm ơn nhé, anh đúng là người tốt mà này. Anh có thể cung cấp thêm manh mối nào khác không? Thẻ cảnh sát kìa. Có thẻ cảnh sát, xe rác, đó có một phạm vi nhất định. Tôi muốn nhắc anh ta mà anh ta không hiểu. Vậy mày khoanh vùng phạm vi đó cho tao. Anh thật sự có thể nói chuyện với chó sao? Thế nào? Lợi hại chưa? Thật hay giả vậy, chẳng khoa học chút nào. Lẽ nào anh ta còn từng nghiên cứu động vật có thể dựa vào mô hình hành vi của chúng mà hiểu được ý nghĩa đại khái của chúng? Này anh bạn, phạm vi đã khoanh vùng cho anh rồi đấy. Trông cậy vào anh đó. Được rồi. Mùi này giống với mùi ở khu vực của nạn nhân. Chúng thuộc về cùng một chỗ. Đây hình như là vòng tay Piaget Possession. Mấy chục ngàn tệ một cái đấy. Anh Hảo, Ở đây còn một mảnh nữa. Chỉ có 2 vị trí này là mùi nồng thôi. Những chỗ khác không còn nữa. Sao con chó của anh lợi hại? Thế còn lợi hại hơn cả chó nghiệp vụ. Mảnh thi thể và chiếc vòng tay mà chúng ta đã bỏ sót đây là phát hiện quan trọng. Có chiếc vòng tay này rồi, có lẽ là có thể xác định được danh tính của nạn nhân rồi. Alo, Hào Xoay, có chuyện gì thế? Đội trưởng phát hiện lớn rồi. Tại hiện trường vụ án phân xác tìm thấy những mảnh thi thể chưa từng xuất hiện trước đây. Còn có cả chiếc vòng tay nữa. Cái gì? Mau mang về đây à không? Tôi dẫn người qua đón cậu, tiếp tục khám nghiệm hiện trường đi. Hào soái chỉ là ăn may phá được vụ án thôi, mà đã không biết trời cao đất dày là gì rồi. Bây giờ cấp trên đang gây áp lực bắt chúng ta nhanh chóng phá vụ án phân xác, tất cả là tại cậu ta. Đội phó Ngô Hào Soái phá được vụ án mạng, dù sao cũng là chuyện tốt mà. Sao anh lại nói cậu ấy như thế? Chẳng lẽ hung thủ có người chống lưng nên chúng ta không được đi bắt sao? Bắt hung thủ thì không sai, nhưng vụ phân xác đang chịu áp lực lớn cũng là do cậu ta mà ra cả. Nếu cậu ta cùng mọi người đồng tâm hiệp lực phá án thì tôi đâu có ý kiến gì. Hừ, thằng danh này cậy mình phá được chút án, chẳng biết còn lôi theo Trương Ý Hàm đi đâu nữa. Biết đâu chừng lại trốn việc đi hẹn hò rồi. Tất cả mọi người, theo tôi đi làm nhiệm vụ Hào Soái, đang ở hiện trường vụ án, tìm thấy mảnh thi thể bị bỏ sót, còn tìm thấy cả vòng tay của nạn nhân nữa. Đây là một phát hiện cực kỳ quan trọng. Xuất phát. Cái kiếp, cậu ta đến hiện trường rồi sao còn tìm thấy những thứ mà trước đó không tìm ra? Lúc trước bao nhiêu chó nghiệp vụ, bao nhiêu nhân lực mà chẳng tìm thấy gì, cậu ta dựa vào cái gì chứ? Chắc không phải tùy tiện nhặt bừa cái gì rồi nhận vơ là của nạn nhân đấy chứ. Thẻ cảnh sát nhân dân Police hừ. Sau khi pháp y xác nhận thêm tuổi xương của nạn nhân là 24 tuổi, chiều cao khoảng từ 1m60 đến 1m75. Dựa trên phần còn lại của quần áo và một ít vải da, đã giám định được trang phục của nạn nhân là lễ phục. Hiện tại đang dựa vào chất liệu và kiểu dáng để rà soát thương hiệu và mã số. Đây là trang sức của nạn nhân mà chúng tôi mới phát hiện, xác nhận là do nạn nhân đeo qua giám định của nhân viên kỹ thuật công ty Piaget. Chiếc vòng tay là hàng thật. Người đến mua loại vòng này đa phần là phụ nữ trưởng thành trên 30 tuổi. Vì vậy nếu một cô gái 24 tuổi đến mua chiếc vòng này chắc chắn sẽ rất nổi bật. Hiện tại chiếc vòng này là manh mối tốt nhất của chúng ta. Tôi cứ tưởng là chiếc vòng hắn nhặt bừa, hóa ra lại là của nạn nhân. Ách Soái, Trương Ý Hàm hai cậu tiếp tục theo sát manh mối đang có. Việc theo sát sau đó giao cho cậu ta rồi. Vậy nếu vụ này được phá công đầu lại thuộc về cậu ta. Trước đó tôi dẫn người thức trắng 2 ngày 2 đêm
vậy mà lại bị hớt tay trên một lũ ăn hại. Manh mối rõ rành thế này mà lại không tìm ra để cho cậu ta tìm thấy. Trung tâm thương mại. Cảnh sát đây. Chiếc vòng tay này Có phải bán ở chỗ các cô không? Để tôi kiểm tra lại. Mẫu vòng này mới về được 3 tháng, giá khá đắt. Thiết kế không được bắt mắt cho lắm. Cả. Nên cũng không có nhiều người mua, tổng cộng mới có 6 chiếc. tìm người khoảng 20 tuổi. Tôi đúng là có nhớ có một cô gái như vậy tầm 20 tuổi. Cô có thể nói cụ thể hơn không? Cô ấy cao bao nhiêu và mua khi nào? Tìm thấy rồi. Cô ấy tên là Hoàng Gia Di. Cô ấy mua vào cuối tháng trước, chiều cao tầm khoảng 1m65 đến 1m75. Tôi không chắc liệu cô ấy có đi giày cao gót hay không. Alo đội trưởng, tìm thấy rồi, tên là Hoàng Gia Di. Còn số điện thoại thì sao? Giờ tôi gửi cho anh đây. Anh giúp tôi kiểm tra cô ta một chút. Cảm ơn nhé. Tìm thấy rồi. Hoàng Gia Di nữ, 25 tuổi, tốt nghiệp trung cấp gia cảnh bình thường, 18 tuổi ra ngoài làm thuê thất nghiệp. Thơm quá đi. Không hổ danh là người phụ nữ tôi thích. Mùi hương thật khiến người ta dễ chịu. Vậy sao có thể mua nổi chiếc vòng tay đắt tiền thế này? Cái này thì cậu không hiểu rồi. Kiểm tra lịch sử thuê phòng của cô ta đi. Đội trưởng giúp tôi kiểm tra lịch sử thuê phòng của cô ta. Dựa vào lịch sử thuê phòng và những khách sạn cô ta đi theo tên Rang Sun. Hóa ra là vậy. Vậy sau đó chúng ta điều tra thế nào? Đến chỗ ở của cô ta. Chẳng phải cô ta đã bị hại rồi sao? Này, chiếc vòng tay này được đeo trên tay của người thứ ba. Nhưng chưa chắc là do cô ta mua mà. Đại ca của Hoàng Gia Di này, tên Rang Sun, là đàn em của tôi. Lúc vụ án phân xác xảy ra lúc đó tôi chưa chết. Cô ta gặp chuyện tên Rang Sun không đời nào lại không nói cho tôi biết. Đi thôi. Không có nhà. Có lẽ cô ta chính là người thứ ba. Nhà cô ta có người. Nhà cô ta có người. Tôi có thể nói chuyện với chó, còn có thể nói chuyện với chim nữa. Chào nhé. Cô ta về khi nào vậy? Đây không phải là vẹt sao? Cho dù là vẹt thì nó cũng chỉ biết bắt chước anh thôi, chứ không thể nói chuyện với anh một cách rõ ràng được. Sáng nay về rồi. Trong lúc đó có ai vào không? Có. 2 người đàn ông, lúc vào thì hớn hở lắm, lúc ra thì lại tỏ vẻ nghiêm túc. Này, tôi đang nói chuyện với anh đấy, nghe thấy không hả? Tiếng chim kêu này mà anh cũng phân tích ra được gì sao? Không biết gì rồi chứ gì. Thư phân tích được nhiều lắm đấy. Gì? Mở cửa. Để quên đồng hồ ở nhà cô rồi. Cảnh sát đây. Thời hạn hiệu lực 2029 12039, một bộ công an cấp. Bộ công an cấp. Các anh có chuyện gì vậy? Tôi đâu có báo cảnh sát. Chúng tôi đã kiểm tra lịch sử thuê phòng của cô, nghi ngờ cô có hành vi giao dịch. Tôi không phải, tôi không có. Các anh, đừng có nói bừa. Này. Thầy cảnh sát, nhân dân, giao dịch không phải chuyện gì to tát, cùng lắm là nhốt cô vài ngày rồi thả thôi. Nhưng mà, đại ca Rang Sun của cô đã nói rồi, cô không chỉ bán thân mà còn giết người phân xác. Đây là trọng tội đấy. Chuẩn bị tinh thần dành nửa đời còn lại ở trong tù đi. Không, sao tôi có thể giết người được chứ? Hắn ta vu khống tôi. Chiếc vòng này là cô mua à? Sao nó lại ở chỗ anh được? Chiếc vòng này là cô mua nhưng nó lại xuất hiện trên người nạn nhân vụ phân xác và đã bị chúng tôi tìm thấy. Cộng thêm lời khai của đại ca cô khẳng định cô chính là hung thủ. Bằng chứng rành, đi với chúng tôi một chuyến. Không, chiếc vòng này đúng là tôi đã cho bạn mượn, nhưng tôi không có giết cô ấy. 2 ngày trước cô ấy có nói với tôi là đi tham gia một bữa tiệc quan trọng, nên mới mượn tôi chiếc vòng này. Đến giờ vẫn chưa thấy tăm hơi đâu. Tôi cứ tưởng cô ấy được đại ca bao nuôi vài ngày. Cô ấy thật sự là nạn nhân sao? Thật sự không phải tôi giết. Vậy cô ta tên gì? Cao bao nhiêu? Bao nhiêu tuổi? Lúc đi mặc đồ gì á? Chu Lan Lan. 25 tuổi, cao 1m65. Hôm đó, cô ấy mặc một chiếc váy liền màu đỏ hơi giống lễ phục. Giờ phải làm sao đây?
tôi sắp bị bắt đi rồi. Nếu là tôi làm thì phải đưa cô ta về thẩm vấn từ từ. Hạo Soái đã lược bỏ mọi bước rườm rà, trực tiếp hỏi được toàn bộ thông tin của nạn nhân. Tiến độ vụ án và kế hoạch tiếp theo. Kết nối. Alo. Đội trưởng đã xác nhận được danh tính nạn nhân. Chiếc vòng này không phải cô ta mua mà là mượn. Nạn nhân tên là Chu Lan. Lan, thông tin chi tiết lát nữa tôi sẽ gửi cho anh. Hiện giờ tôi và Ý Hàm đang ở chỗ trọ của cô ta. Cô ta cũng giống như Hoàng Gia Di đều là gái bán hoa, đang ở trọ cùng nhau. Ha ha ha, tốt quá rồi. Cuối cùng cũng có đột phá lớn. Hạo Soái làm tốt lắm lần này, cậu lại lập công lớn rồi. Thế này đi, tôi sẽ lập tức cử người đến chỗ cậu để thu thập chứng cứ. Cậu cứ đợi đó. Mọi người nghe tôi nói này, đã có tiến triển đột phá. Hách Soái đã xác định được danh tính, nạn nhân đã tìm thấy nơi ở của cô ấy. Wow, tốt quá. Tuyệt quá rồi oa. Tốt, tuyệt quá. Cuối cùng cũng tìm thấy rồi sao? Hách Soái làm tốt lắm. Đúng là sinh viên tốt nghiệp trường cảnh sát có khác. Đội 1 theo tôi đến nơi ở của nạn nhân để thu thập chứng cứ. Đội 2 thông qua việc điều tra danh tính nạn nhân làm rõ, xem trước đó cô ấy đã làm gì, tìm ra tất cả các lộ trình di chuyển. Đội 3 phối hợp với đội 2 tìm tất cả các camera giám sát trên đường đi Cảnh sát nhân dân xuất phát. Chúng ta đã tìm thấy rồi bữa tiệc mà Chu Lan Lan đã tham gia, nhưng mà tạm thời chưa thể đánh rắn động cỏ, cần vào bên trong thám thính tình hình. Hách Soái, Trương Ý Hàm, hai cậu đã làm rất nhiều rồi, có thể chọn nghỉ ngơi hoặc cũng có thể chọn tiếp tục điều tra. Tôi tôn trọng quyết định của hai cậu. Tôi muốn tiếp tục điều tra. Thẻ cảnh sát nhân dân. Tôi cũng vậy, thẻ cảnh sát nhân dân. Được. Hóa ra là ở đây. Trước khi tôi chết, tôi từng làm bảo vệ ở bên ngoài này. Tình hình bên trong, thật sự tôi không biết nhiều lắm. Lam Vũ cũng không cho chúng tôi hỏi nhiều. Tôi thấy những người đi vào đều có thư mời cả. Chúng ta không có. Phải làm sao đây? Thư mời, không quan trọng. Chuyện lúc trước đã nói, hễ tìm được manh mối mới, là cô sẽ hôn tôi một cái, có còn tính không đấy? Hôn anh một cái đi, còn tính không đấy? Đó là em tự nói thôi. Tôi đâu có đồng ý với anh. Dám lừa tôi sao? Cái đồ phụ nữ xấu xa này, đau lòng quá đi. Anh không phải đến để làm việc chính sự sao? Anh còn như vậy nữa em sẽ không thèm để ý đến anh nữa đâu. Hừ. Ngượng ngùng không phải là từ chối sắp đổ gục đến nơi rồi đấy. Việc chính sự quá đơn giản luôn. Đi thôi, đi theo anh. Anh làm gì vậy? Tất cả là vì nhiệm vụ thôi. Em nghĩ lại những người vô tội kia xem rồi, nghĩ tiếp xem những tên tội phạm vẫn đang nhởn nhơ ngoài vòng pháp luật. Bây giờ em đang đóng vai bạn gái đi cùng của anh. Nếu diễn không giống một chút, lộ ra sơ hở làm hung thủ kinh động, nỗ lực của chúng ta sẽ đổ sông đổ biển hết đấy. Vậy được rồi. Vậy anh, đừng có thừa cơ chiếm tiện nghi của em đấy. Giám đốc Lưu đã lâu không gặp. Anh cũng đến đây chơi sao? Dạo này chuyện làm ăn hải sản thế nào rồi? Ai đây nhỉ? Bữa tiệc gần đây từng chào hỏi nhau ở buổi tiệc rượu đấy. Ấy chà, cô bạn này trông xinh đẹp đấy chứ. Khá tốt ha. Anh cũng đến chơi à? Đúng vậy. Giám đốc Lưu, tôi nghe nói ở đây có trò mới. Chỉ có hội viên kỳ cựu mới được vào. Tôi nói cho anh biết, đừng có kể với ai đây. Trò mới gì thế? Lại đây. Mời. Đây là cách mà anh nói đấy hả? Lợi hại chưa? Chúng ta là cảnh sát chứ không phải lưu manh. Ôi dào, những kẻ đến đây đều chẳng phải hàng tốt lành gì. Đối phó với lưu manh thì phải dùng cách của lưu manh. Vì những nạn nhân đó, tôi chấp nhận bị kỷ luật. Anh ấy quả thực đã khác xưa rồi. Tuy phương pháp có hơi quá khích, yêu, nhưng tất cả đều là vì nạn nhân. Cũng có bản lĩnh gánh vác đấy chứ khoan đã. Sao anh biết ông ta họ gì?
Trước đây, tôi từng gặp ông ta rồi. Tôi biết ông ta nhưng ông ta không biết tôi. Một người cảnh sát. Tôi cứ cảm thấy trên người anh ta có rất nhiều bí mật, biết rất nhiều điều mà tôi không hề hay biết. Nào, ôm lấy đi cưng à. Đều là diễn thôi đấy, anh đừng có quá đáng quá. Tất nhiên rồi. Hai chữ quân tử chính là để dùng cho tôi đây. Đi thôi. Mời. Thưa ông, vui lòng xuất trình thiệp mời. Vui lòng nộp lại điện thoại, rồi mới vào trong. Thật là phiền phức. Mời vào. Chào mọi người, tôi tên là Trần Cực Lạc, là người tổ chức bữa tiệc tối nay. Hy vọng mọi người trong tối nay sẽ chơi thật vui vẻ, chơi cho thật đã. Cứ mạnh dạn mà chơi, cứ xoa hết mình đi, chúng ta hãy cùng quẩy lên nào. Ê. Sập bẫy rồi. Này, thư mời của tôi đâu rồi? Dám lấy thư mời của tôi à? Mấy người cứ đợi đấy cho tôi. Mấy người là ai vậy? Muốn làm gì? Đó. Mời đi theo chúng tôi một chuyến. Giải đi. Này này, đi, ấy chà. Chất lượng mẻ đường này khá đấy. Cho tôi thêm chút nữa. Lô hàng này, tôi đã phải tốn bao công sức mới kiếm được đấy. Được tiền bạc không thành vấn đề. Nào, làm một ly đi. Chúc mừng chúng ta hợp tác thành công. Hai người đẹp. Đêm dài đằng đẵng sao không tìm lấy một bạn đồng hành nam. Anh đã mang theo một cô rồi, còn gì mà còn tới đây bắt chuyện với chúng tôi. Này, một người sao mà đủ chứ? Một đêm thôi, có thể cân được 7 người đấy. Không được đâu. Một tờ thư mời chỉ được mang theo 2 người thôi. Anh đẹp trai, phần của anh là bao nhiêu? Đoán xem. Hả, anh ta? Sao anh ta lại sành sỏi thế nhỉ? Nếu anh sẵn lòng cho chúng tôi thêm 5 gram nữa, hai đứa tôi tối nay có thể cùng nhau phục vụ anh đấy. Hóa ra là một băng nhóm buôn bán đường. Chẳng lẽ là vụ án đường mãi chưa phá được thành phố sao? Chuyện này là sao? Đang tra vụ giết người sao lại lòi ra vụ buôn bán đường thế này? Chết tiệt, điện thoại của chúng ta đều bị tịch thu rồi. Làm sao gọi chi viện đây? 5 gram. Hơi cao đấy, đúng rồi. Tôi sợ. Lần trước tôi đến có một cô tên là Chu Lan Lan. Gọi cô ta đến đây luôn đi. 3 người các cô cùng nhau. Cũng được đấy. Cô ta sao mà so bì được với chúng tôi? Chúng tôi chỉ thỉnh thoảng mới tới là gái nhà lành. Còn cô ta ấy chỉ là hạng bán thân thôi. Cái gì? Cô ta nói với tôi. Cô ta là nữ sinh đấy. Hừ, học viên trường lái cũng là sinh viên sao? Cô ta chỉ giỏi trang điểm thôi, cộng thêm ánh đèn mập mờ nên trông trẻ trung hơn. Chẳng biết là đã ra ngoài bán thân bao nhiêu năm rồi nữa. Soái ca à, anh đúng là có đại tiệc không ăn, lại đi ăn phải đồ ôi thiêu rồi. Gớm thật, dám lừa tôi à? Một đêm tôi trả cô ta tận 2 vạn đấy. Có tìm được cô ta không? Tìm được cô ta, tôi phải tính sổ mới được. Đòi lại tiền, đưa hết cho các ngươi. Dợ chúng tôi không được để lại phương thức liên lạc. Nếu không sẽ là phá vỡ quy tắc. Được rồi. Vậy các ngươi cứ đợi đấy. Lát nữa tôi quay lại tìm sau. Tôi đi tìm tên quản lý tính sổ đã. Cái quái gì vậy? Chỗ này ai cũng vào được à? Housewife, chúng ta ra ngoài gọi chi viện đi. Đây là một ổ ma túy đấy. Ra ngoài gọi chi viện á? Tôi từng trông coi địa bàn ở đây. Suốt thời gian đó chẳng có ai đến kiểm tra cả. Cảnh sát có kiểm tra đột xuất cũng đều bị chặn lại hết. E là phía trên có người chống lưng. Hơn nữa, ở đây hễ đã bắt đầu, chưa kết thúc thì không được đi. Tôi chưa thấy ai đi ra cả. Không có điện thoại, không nhận được cuộc gọi, không có lý do để ra ngoài. Nếu tự tiện đi ra sẽ đánh động đến chúng. Có điều, vẫn phải nghĩ cách dùng điện thoại thông báo ra bên ngoài. Điện thoại của khách đều bị thu hết rồi mà. Hắn ta chắc chắn là có điện thoại. Ê này. Nào người anh em hút điếu thuốc đi. Thưa khách xin đừng nán lại đây. Thưa khách, con chó này cắn người đấy. Yên tâm đi, tôi là chuyên gia huấn luyện chó mà. Con chó này, trông tướng mạo cũng khá đấy chứ. Anh có biết hành tung của người đang ngồi đằng kia không?
Biết rồi, hắn ta ở thêm lát nữa là xuống thôi. Sẽ quay lại căn phòng cuối hành lang. Thưa khách, xin hãy di chuyển đến khu vực nghỉ ngơi. Anh đứng đây, bọn tôi khó làm việc lắm. Được. Tôi thấy con chó này trông ngầu quá thôi. Có nghe ngóng được gì từ con chó không? Nghe ngóng được rồi. Chúng ta đi nhà vệ sinh nhân viên trước thay đồ đã. Đổi hết sang đồ vệ sĩ. Anh biết nhà vệ sinh ở đâu à? Đương nhiên rồi. Con chó bảo tôi hết rồi. Đi thôi, lại đây. Chỗ này lắm quy tắc thật đấy, không cho mang điện thoại thì thôi đi. Đằng này đi vệ sinh cũng phải xếp hàng nữa, chuyện đó còn hiểu được. Nhưng sao lần nào cũng phải một nam một nữ chứ? Lần đầu đến đây à? Chẳng phải Lam Vũ xảy ra chuyện rồi sao? Nhóm của Hạo Soái Bị bọn tôi thay thế, rồi nam nữ đi chung, là vì hai người phụ nữ vào nhà vệ sinh sẽ mãi buôn chuyện, còn đàn ông thì tụ tập hút thuốc, toàn làm hỏng việc thôi. Cái này Quy tắc tuy nhiều, nhưng tiền cũng rất nhiều. Quen là được thôi. Đi. Thật sự không sao chứ? Yên tâm đi. Chỉ cần tai nghe có tiếng, cô cứ bảo ông chủ có việc giả vờ đang gấp rồi cúp máy luôn. Thân phận này của chúng ta không dùng lâu được đâu. Đi thôi. Cậu Trần, Sao rồi? Có vấn đề gì không? các khu vực đều ổn. Khách khứa không ai mang theo thiết bị điện tử. Được. Vào trong thông báo cho các nhóm. Chuẩn bị phát kẹo. Rõ. Hai đứa tụi bay thuộc nhóm nào? Làm cái gì đó? Trước đây tụi tôi đi theo anh Khỉ, giờ theo Lục Gia. Ông chủ bảo tụi tôi đi theo. Tôi làm sao biết làm gì chứ? Hay là anh đi hỏi giúp tôi đi. Vào đi. Lũ ăn hại này làm cái gì vậy? Có nội gián trong nhà mà không biết sao? Tập hợp tất cả mọi người lại cho tôi. Kiểm tra kỹ cho tôi. Hành động. Bắt hai đứa đó lại cho tôi. Chúng đang ở hành lang khu E, qua đây hết cho tôi. Không sao chứ? Không sao, may mà có anh. Đuổi theo. Đại ca. Xử đẹp chúng nó đi. Cô không sao chứ? Không sao. Cắn cái đứa ở gần mày nhất ấy. Sẽ mời mày ăn bít tết. Thằng này là ai thế? Vệ sĩ tôi thuê đấy. Là kẻ giỏi đánh đấm nhất trong giới rồi. Một mình hắn hạ được bao nhiêu đứa rồi. Thật sự coi tôi là kẻ dễ bắt nạt à? Tôi là Daiden, Taekwondo đấy. Chết đi. Cẩn thận. Mày khá lắm. Làm tao sợ chết khiếp. Hắn ta thế mà lại có súng. May quá. Chỉ với mấy cái chiêu mèo cào này của mày. Lúc tao còn đánh đấm ở thế giới ngầm, đã từng hạ gục cả 100 đứa rồi. Daiden hả? Có súng hả? Chơi bẩn với tao à? Thôi đừng đánh nữa. Bố tao là Trần Hùng.
Bố mày có là ông trời đi nữa thì cũng vô ích thôi. À, Alo, ai đấy? Đội trưởng Trương, ở đây là đang bán kẹo, bắt được cả người lẫn tang vật. Trong đội có nội gián. Tin tôi và Ý Hàm vào đây đã báo cho hắn rồi. Tôi dẫn người đến ngay đây. Bảo vệ bản thân cho tốt đấy. Được. Ý Hàm nhặt súng lên. Đứng im. khống chế bọn chúng lại. Đội 3 đi theo tôi chi viện cho Hách Soái. Nó, ngồi xuống, đừng im, ngoan ngoãn chút đi. Thành thật một chút. Bắt hết lại cho tôi. Tất cả đều là do cậu hạ gục sao? Khá lắm nhóc. Tôi phục cậu thật rồi đây. Thật sự đã làm rạng danh tổ trọng án số 3 chúng ta. Đau quá. Đội trưởng, anh nhẹ tay chút. Thằng khốn này vừa có súng, lại vừa có hàng thật là quá nguy hiểm. Rốt cuộc chuyện này là thế nào? Còn nữa chuyện nội gián mà cậu nói là sao vậy? Lúc chúng tôi đến, phát hiện nơi này là một. Tất cả mọi người đều đến đây mua hàng. Đàn ông thì có định mức cố định. Trước đó, Chu Lan Lan từng đến đây, thẻ cảnh sát nhân dân, không biết tại sao lại xảy ra chuyện. Thẻ cảnh sát nhân dân. Chật. Vốn dĩ chúng ta có thể dễ dàng bắt được thằng khốn này. Trong điện thoại của hắn có một tin nhắn thế này. Chuyện này tôi sẽ điều tra rõ ràng để cho cậu một câu trả lời thỏa đáng. Vụ án ma túy này đã được thẩm vấn xuyên đêm rồi, chứng cứ rành, bọn chúng không còn gì để chối cãi. Nhưng mà vụ án phân xác của Chu Lan Lan vẫn chưa có tiến triển gì. Khách khứa không ai biết cô ta, vệ sĩ cũng không biết cô ta. Mấy cô gái đó thì cũng có vài người biết, nhưng cũng chẳng ai để ý. Ở những nơi như thế tuyệt đối không thể có camera giám sát. Vậy còn mấy con chó đó thì sao? Mấy con chó tạm thời bị nhốt lại rồi, tìm chó làm gì chứ? Chuyện mà con người không biết, chó chưa chắc là không biết đâu. Đây nè. Thẻ cảnh sát nhân dân. Này, có biết cô ta không? Biết thì tôi mời mày ăn bít tết. Thấy rồi, không để ý lắm. Không biết. Hách Soái đang làm cái gì vậy nhỉ? Chẳng lẽ cậu ta còn có thể thẩm vấn cả chó sao? Này, có biết cô ta không? Nếu biết thì tao mời mày ăn bít tết. Thấy rồi. Cô ấy đi vào nhà vệ sinh rồi không thấy trở ra nữa. Có ai đi vào cùng cô ấy không? Có. Một người mặc vest, trông dữ dằn lắm. Lúc đi vào thì mặc vest, lúc đi ra thì đã thay quần áo khác rồi. Có mang theo một cái túi. Trong túi đó có mùi của phụ nữ. Ồ, đúng rồi. Ngày hôm sau hắn lại quay lại mang theo một cái túi. Trong cái túi đó vẫn là mùi của phụ nữ. Loại vest nào? Cái này à? Cái này. Cái này. Đúng. Chính là cái này. Đội trưởng Trương, người đó mặc đồng phục bảo vệ cao cấp. Loại đồng phục đó chỉ có 3 cấp bậc thôi. Nó nhận ra rồi. Hả? Sao làm như thể cậu có thể nghe hiểu tiếng chó sủa vậy? Thiếu gia, địa bàn của nhà họ Trần xảy ra chuyện rồi. Nhà họ Trần? Chỗ nào? Kim Cương Nhân Gian. Lão Trần chơi kiểu này, chuyện xảy ra sớm muộn gì cũng đến thôi. May mà chúng ta cổ phần ở chỗ ông ta thì sao? Đều là người khác đầu tư hộ tôi thôi. Không sao, chúng ta cứ phủi sạch quan hệ là được. Người phá án là tên cảnh sát quen Hách Soái lần trước đó. Sao lại là hắn nữa? Ám quẻ mãi không thôi nhỉ? Chuyện lần trước hắn tìm vệ sĩ của tôi làm tôi mất hết mặt mũi. Tôi còn chưa tìm tính sổ, hắn lại dám tìm đến tôi rồi. Alo, Thùy Long à, sao tự nhiên lại nhớ ra gọi điện cho tôi thế này? Ông cụ vẫn khỏe chứ? Trước đó thì vẫn khỏe, J00035, 200035. Chẳng phải dạo này lại bị mấy chuyện làm cho tức giận sao? Ồ, ai mà gan to dám làm ông cụ giận thế? Thì là Kim Cương Nhân Gian chứ đâu. Bây giờ ở thành phố chúng ta lại còn có kẻ dám buôn đường. Theo tôi thấy thì đó là do trước đây các ông truy quét còn nhẹ tay quá. Phải. Trước đây ấy mà là do chúng tôi làm việc chưa tới nơi tới chốn. Chuyện này ấy mà cũng không thể trách hoàn toàn các ông được. Theo tôi thấy thì
là do bọn chúng ẩn mình quá sâu thôi. À mà tôi nghe nói, cái tên cảnh sát phá án bên các ông lại dám vì một tấm thiệp mời mà đánh cả người qua đường lẻn vào trong khách sạn Kim Cương Nhân Gian, còn đánh bị thương 2 nhân viên bình thường nữa. Ông xem, phá án kiểu đó đây, ai mà phân biệt được đây là đồn cảnh sát hay là gì nữa. Thùy Long à, cậu yên tâm, tôi nhất định sẽ chỉnh đốn hắn một trận pha trò. Một mời. Thầy cảnh sát nhân dân. Một lần. 1,11. Chính là hắn ta. Lúc đó hắn đã thay quần áo. Nhưng mùi vị không hề thay đổi. Trên người hắn vẫn còn mùi của người đàn bà đó. Lưu Dương, cũng giống như tôi trước đây, cũng là một đại ca máu mặt. Thẻ cảnh sát nhân dân, chúng tôi cũng khá quen mặt nhau. Nó đã nhận ra rồi trên người hắn có mùi của Chu Lan Lan. Thẻ cảnh sát nhân dân Police, chính là hắn đã giết Chu Lan Lan 1,80. Vớ vẩn, lộn xộn cái gì thế? Chu Lan Lan là ai tôi không biết. Tôi thừa nhận tôi có bảo kê cho khách sạn đó, thẻ cảnh sát nhân dân. Nhưng tôi cũng không biết bọn họ làm cái gì cả. Nếu biết bọn chúng buôn hàng trắng có đánh chết tôi cũng không nhận việc này. Các anh không thể cứ có nước bẩn gì cũng đổ hết lên đầu tôi được. Chỉ vì một con chó sủa tôi vài tiếng mà định khép cho tôi tội danh mới sao? Tôi muốn tìm luật sư. Tôi muốn gặp luật sư. Ra ngoài một chút. Cậu chắc chứ? Trên người hắn còn vương lại mùi của Chu Lan Lan sao? Nếu chị không tin ZQ100 thì cứ tìm đội cảnh khuyển của chúng ta. Nếu không tin nó thì chị cũng phải tin cảnh khuyển của chúng ta chứ. Zika 100. Alo, cục trưởng Triệu Thẻ, cảnh sát nhân dân. Trương Quốc An cậu, qua đây một lát. Thẻ cảnh sát nhân dân. Rõ. Thẻ cảnh sát nhân dân. Phó cục trưởng Triệu Tìm Minh 0010, không phó cục trưởng Triệu Tìm Minh 100. Ông ta là bố của Triệu Thùy Long, được đề bạt lên đấy. Tìm Minh lúc này là chẳng có ý tốt gì. Gì không 0100. Thế này đi, cậu mau chóng điều tra theo manh mối này. Gì không 0100 100. Phải có bằng chứng xác thực chỉ dựa và mùi vị thì không có tác dụng gì đâu. Rồi. Lưu Dương, anh không nghĩ là chúng tôi không điều tra được gì đấy chứ? Đưa hắn đến phòng thẩm vấn. Rõ, đi thôi. Vụ phân xác tôi làm hoàn hảo, không tì vết đừng hòng đổ lên đầu tôi. Đám bảo vệ đến Kim Cương Nhân Gian khách khứa chẳng có ai trong sạch cả. Các người cứ thong thả mà điều tra đi. Lưu Dương, chỉ cần đợi một lát, sẽ có người dắt chó nghiệp vụ tới và di vật của Chu Lan Lan đến tìm anh để nhận diện mùi đấy. Bây giờ anh nhận tội đi, thì vẫn còn được hưởng khoan hồng. Cho dù trên người tôi có cái gì đó như mùi của Chu Lan Lan thì đã sao chứ? Điều đó chỉ chứng minh tôi từng tiếp xúc với cô ta. Phụ nữ đến đó nhiều như vậy, làm sao tôi biết mình đã tiếp xúc với ai? Đồ đạc Chu Lan Lan bị mất không chỉ là một món trang sức quý giá, mà còn có dây chuyền, nhẫn, túi xách, toàn là đồ đáng tiền cả đấy. Bãi rác không tìm thấy 8 phần là đang ở chỗ nhóc con nhà anh rồi. Sao nào muốn đợi qua đợt cao điểm rồi đi tẩu tán tang vật hả? Định đến chỗ lão quỷ hay là chỗ Thuận Tử? Sao hắn lại biết chỗ tẩu tán tang vật nhỉ? Tên cảnh sát này cũng khá đấy, không được để hắn lừa. Chú cảnh sát ơi, chú nói gì thế cháu không hiểu. Được thôi, vậy thì nói chuyện gì đó mà anh hiểu được nhé. Để tôi đoán xem nào, mấy cái có thể cất đồ mà lại không gây chú ý căn cứ bí mật của anh là phòng 402 tòa nhà số 3 khu chung cư Hạnh Phúc, hay là phòng 819 chung cư Ái Sâm. Hoặc là cô nhân tình mà anh bao nuôi nhạc nhạc. Chỗ cô ta cũng giấu được đồ đấy nhỉ? Sao anh biết được căn cứ bí mật của tôi? Con đàn bà đó phản bội mình sao? Hắc Soái nói, đúng rồi, sao cậu ấy biết được nhỉ?
Thằng cháu hơi cho mày rồi đấy. Lúc trước tao phái người điều tra mày. Theo dõi mày là vì muốn chùm bao tải đánh cho một trận. Giờ thì dùng đúng chỗ rồi. Những món đồ quý giá mà Chu Lan Lan mang theo hôm đó đã tìm thấy được vài món. Sao anh biết được căn cứ của bọn chúng ở đâu vậy? Tôi có nội gián mà cậu ta biết nhiều thứ lắm đấy. Rốt cuộc nội gián của anh là ai thế? Sao mà giỏi quá vậy? Lúc nãy ở nhân gian Kim Cương, cảm ơn anh nhé. Có ai cảm ơn kiểu đó đâu chứ? Anh mơ đẹp quá nhỉ? Cảnh sát Hack đã thu thập xong chứng cứ xác nhận là của Chu Lan Lan. Chó nghiệp vụ và dấu vân tay đều chỉ ra đây là nơi ở của Lưu Dương. Trên dây chuyền vàng và túi xách của Chu Lan Lan đều có dấu vân tay của Lưu Dương chứng cứ rành rành. Wow, quả nhiên đúng như anh ấy nói. Đỉnh thật đấy, thần tượng của tôi ơi. Quốc An à, vụ án phân xác này đã lâu như vậy rồi mà vẫn chưa phá được, tốc độ này chậm quá rồi. Nếu như anh cảm thấy có áp lực, chấp thì cứ giao cho đội khác làm đi chấp. Còn cái cậu hách soái này nữa, làm việc không theo quy trình gì cả, hết đánh người qua đường lại đến đánh quản lý quán bar. Nếu cậu ta phá được án thì cũng kết quả thì sao? Vụ án phân xác chẳng có chút tiến triển nào. Theo tôi thấy, nếu thật sự không ổn thì cứ để cậu ta nghỉ ngơi đi, rồi học hỏi thêm sau. Chẳng phải là vì Triệu Thùy Long sao? Tôi còn nghi ngờ cái nơi nhân gian Kim Cương này là do ông báo tin mật đấy. Đợi khi tôi có bằng chứng, tôi sẽ bắt ông đầu tiên. Cục trưởng Triệu, vụ án phân xác đã sắp kết thúc rồi. Lúc này mà ông lại đem vụ án giao cho người khác thì ai mà phục cho được. Đúng vậy, chấp hách soái phá án có hơi nóng vội thật. Nhưng cậu ấy vừa mới phá được một GH 001 vụ án. GH 100. Trương Quốc An cấp trên yêu cầu chúng ta phá là vụ án phân xác, chứ không phải vụ vận chuyển đường. Cậu ta phá được án, chứng tỏ là do cậu ta may mắn thôi. Nếu như cậu ta không may mắn, thì sao làm hỏng kế hoạch của đội phòng chống ma túy? Hơn nữa, khiến bao công sức của người ta đổ sông đổ biển. Cái hạng người coi thường kỷ cương phép tắc như cậu ta, tôi thấy cậu ta cần phải kiểm điểm lại bản thân. Còn chuyện liên quan đến việc cậu ta vào biên chế và vấn đề tiền thưởng cứ tạm gác lại đã. Cái gì tiền thưởng? Vụ án mạng ở quán bar vẫn còn đang bị kẹt sao? Đây không phải là vấn đề kẹt tiền thưởng, đây là để rèn giũa cậu ta. Tôi cũng đã nói rồi, đợi sau khi phá xong vụ án phân xác này thì phát cùng một lúc luôn. Phó Triệu, hai vụ án này là hai chuyện khác nhau mà. Lập công rồi thì kiểu gì cũng phải có khen thưởng chứ. Nếu không thì sau này làm sao các chiến sĩ cảnh sát tuyến đầu có thể yên tâm công tác được nữa? Lập công là phải thưởng ngay sao? Sao anh cũng nói ra được câu đó vậy? Anh là cảnh sát đấy. Chúng ta làm việc không phải vì phần thưởng mà là để phá án. Vả lại tôi cũng đâu có bảo là không phát. Tôi nói là đợi phá xong cả hai vụ rồi mới phát một lượt. Lúc nãy anh vừa nói định đem vụ án phân xác để giao cho người khác mà. Hai vụ án này làm sao mà phá cùng lúc được chứ? Giao vụ án phân xác cho người khác là do năng lực của các anh kém cỏi. Alo, Hảo soái, có chuyện gì thế? Đội trưởng đã khám xét và tìm thấy tài sản tại nhà Lưu Dương. Trên đó có dấu vân tay của Lưu Dương, chứng cứ đã rành rành. Tốt, ZU 100, tốt quá rồi. Hảo soái, lần này cậu lại lập công lớn rồi. Đợi cậu phá xong vụ này, tôi sẽ ăn mừng cho cậu. Cục phó trưởng vụ án phân xác mà cấp trên yêu cầu tôi phá đã phá xong rồi. Hy vọng quy trình lĩnh tiền thưởng có thể nhanh hơn một chút. Còn nữa, Hào soái tuy có hơi bốc đồng, nhưng tất cả đều là vì sự an toàn của nhân dân. Ông không để một công thần đã phá được 3 vụ đại án như vậy, được chính thức vào biên chế mà lại bắt cậu ấy phải nghỉ ngơi sao? Nếu ông thấy như vậy là hợp lý thì cứ ban hành văn bản chính thức đi. Đồng chí Hào soái xét thấy trong vụ án phân xác Di Hồng 0110 xét thấy trong vụ án phân xác vụ án giết người ở quán bar Việt Quất, vụ án buôn ma túy ở Thiên Thượng Nhân Gian. Trong 3 vụ án này đã có những biểu hiện lập công lớn. Sau khi cấp trên xem xét kỹ lưỡng, đặc biệt phê chuẩn cho cậu hoàn thành thực tập sớm G0011, không hoàn thành thực tập sớm GQ5 10 chính thức từ cấp bậc học viên thăng cấp thành cấp thành, thời hạn hiệu lực 2020-911-1990 9,10, 2 thời hạn hiệu lực cảnh viên cấp 2. Dĩ Cây 100 người. Đồng chí Hào soái cũng cảm ơn cậu đã hỗ trợ cho công tác phòng chống ma túy của chúng tôi. Cậu không chỉ là công thần của đội 3 mà còn là công thần của chúng tôi nữa. Đây là việc tôi nên làm. Dĩ Cây 100.
cố gắng làm việc tốt nhé. Rõ đội trưởng, đây không phải là công lao của một mình tôi. Tôi muốn cảm ơn sự bồi dưỡng của đội trưởng và sự giúp đỡ của mọi người. Tôi còn muốn đặc biệt cảm ơn cảnh sát Trương Ý Hàm. Nếu không có cô ấy, tôi không thể làm tốt được như vậy. Anh chàng này nói cái gì vậy? Tôi có làm được gì nhiều đâu, đều là do cậu làm cả mà. Kia Jaku 80. Bắt đầu nhường công lao rồi kìa. Z00080. Hai người có phải là đang hẹn hò không đấy? ZQ 102. Ái chà, chúng tôi không có hẹn hò. 20011 không? Chỉ là cộng sự thôi mà 20011, không chỉ là cộng sự thôi mà 20011 không. Ngại rồi kìa, thằng nhóc này khá đấy. 7001, 10 hào xoáy cũng to gan thật đấy. Thôi xong rồi, mọi người hiểu lầm hết rồi. Hiến Quốc à, hào soái của đội cậu có hiểu rõ không? Chàng trai trẻ này lập 3 công lớn liên tiếp, là một mầm non tốt. Nhưng tôi nghe nói cậu ta khi phá án không tuân thủ quy tắc cho lắm. Cục trưởng Triệu, để tôi nói trước về vụ án mạng ở quán bar Việt Quất Hách Soái, chỉ là tình cờ gặp phải thôi. Đã bảo là tình cờ thì thôi đi. Đằng này cậu ta còn không thèm gọi chi viện, cứ thích thể hiện chủ nghĩa anh hùng cá nhân về vụ án ma túy. Cậu ta cũng lại tình cờ gặp phải. Trong quá trình phá án còn đánh cả người qua đường rồi cướp luôn thư mời của người ta. Cũng may mà lần đó là vụ án ma túy, chứ nếu là một buổi tụ tập bình thường mà cậu ta lại làm thế để lấy thư mời thì cái phong cách làm việc này khác gì dân xã hội đen đâu. Đội trọng án này ấy mà vẫn cần phải có những người như các anh, những đồng chí kỳ cựu, có kinh nghiệm trấn giữ, mới khiến người ta yên tâm được. Còn cái cậu lính mới này cần phải rèn giũa thì nhất định phải rèn giũa. Cứng quá thì dễ gãy. Vâng, Cục trưởng Chu. Sau này ấy hễ có vụ án nào khác, cứ để cậu ta đi theo sau các đồng chí kỳ cựu học hỏi thêm nhiều vào cách phá án của những người đi trước, đừng có lúc nào cũng làm theo ý mình. Trách nhiệm của cảnh sát là phá án, là vì sự an toàn của nhân dân, chứ không phải để cậu ta trở thành anh hùng cá nhân. Tôi hiểu rồi. Ý ngài là cứ để cậu ta ra rìa, không cho cậu ta tham gia vào vụ án. Nếu như bắt thóp được bằng chứng cậu ta làm việc tùy tiện thì sẽ kỷ luật ngay. Đã rõ, Cục trưởng Chu. Cái ống nhòm này xịn thật đấy. Tình hình bên đối diện nhìn rõ mồn một, tính thời gian thì người đàn bà đó cũng sắp về rồi nhỉ. Cảnh sát ơi, tôi muốn báo án. Mấy người bên ngoài làm ăn kiểu gì thế? Đây là đội trọng án sao? Ai cũng cho vào thế này. Mấy người bên ngoài làm ăn kiểu gì thế? Thẻ cảnh sát nhân dân. Xin lỗi đội trưởng Ngô, vị tiên sinh này chạy nhanh quá. Chúng tôi không tài nào cản nổi. Đội trưởng. Anh định làm gì? Giết người rồi. Tôi thấy máu, rất nhiều máu. Đội 3 lên đường. Phá cửa ra. Mùi quái gì thế này? Đúng là vô dụng. Đây chẳng phải là mùi nước hoa xương sao? Bây giờ mày là cảnh khuyển tài chức rồi, không còn là con chó ta như trước nữa đâu. Thế này đã không chịu nổi rồi à? Không phải nước hoa xương khó ngửi hơn nước hoa xương nhiều, còn kinh khủng hơn cả bãi rác nữa. Khó chịu quá mũi, tôi sắp hỏng luôn rồi. Chẳng lẽ là để che đầy vết máu bằng hóa chất sao? Có chịu đựng được không? Một bữa bít tết. Đây là hiện trường vụ án mà cậu nói, sao? Rõ ràng tôi đã thấy máu bắn đầy trên cửa sổ mà. Chẳng lẽ đã bị hung thủ dọn sạch rồi sao? Báo cáo, không phát hiện được gì. Ở đây có phát hiện. Địch. Rồi ạ. Đúng vậy, chính là người phụ nữ này. Lại bị anh ta tìm thấy đầu tiên rồi. Con chó của anh ta rốt cuộc là sao? Chứ những con cảnh khuyển khác đều không dám vào. Anh Hào, cái đầu người này có mùi máu bò. Nạn nhân tên là Lý Mẫn. Nạn nhân tên là Lý Mẫn. Nạn nhân. Thời gian tử vong là khoảng 3 tiếng trước hung thủ dùng vật tẩy sau khi đập vào đầu, rồi dùng dao cắt lìa đầu. Cắt đầu xong thì đem nấu. Sau đó bọc bằng màng, bọc thực phẩm, rồi nhét vào trong báo. Hung thủ dùng hóa chất để dọn dẹp hiện trường nhằm che giấu mùi và xóa vết máu. Hung thủ làm nhiều bước như vậy, hoàn toàn có đủ thời gian để phi tang cái đầu, nhưng hắn lại không làm thế. Qua đó có thể thấy hung thủ là một kẻ rất tự tin.
Hắn đang thách thức cảnh sát chúng ta. Tiểu Trương, cậu nói qua về tình hình nạn nhân đi. Rõ. Lý Mẫn là quản lý dự án của một công ty Internet, tính cách mạnh mẽ, cởi mở, mối quan hệ với đồng nghiệp thường ngày. Thẻ cảnh sát không tốt cũng không xấu. Về đời sống cô ấy không qua lại nhiều với đồng nghiệp. Khả năng bị giết do thù hằn là không cao. Nhật ký cuộc gọi đa số là về vấn đề công việc. Về tình cảm, cô ấy không có bạn trai. Vụ án này hiện tại vẫn chưa có manh mối gì. Mọi người thử mở rộng tư duy xem sao. Đội trưởng, tôi có manh mối. Manh mối gì? Lý Mẫn không có bạn trai, không có nghĩa là không có nhân tình. Cũng chưa chắc chỉ có một cái điện thoại có thể điều tra theo hướng này. Còn nữa, Bruce của tôi đã ngửi thấy mùi máu bò trên cổ của cô ấy. Đùa gì vậy? Chó mà ngửi được mùi máu bò á? Tôi tin chứ, chó cũng biết bảo cậu là mùi máu bò cơ đấy. Sao nào hai đứa giao tiếp kiểu gì thế? Viết thư hay là báo mộng vậy? Tôi thấy cậu lú lẫn rồi đấy. Về nhà ngay cho tôi, nghỉ ngơi cho khỏe đi. Vụ này không cần cậu nhúng tay vào nữa đâu. Tôi cũng đi đây. Tôi cũng xin phép đi trước. Không có bạn trai không có nghĩa là không có nhân tình. Đây đúng là một hướng đi hay. Hơn nữa, về hung khí, khả năng cao là dao mổ lợn, loại dao lớn như thế này. Mặc dù chuyện máu bò nghe có vẻ hơi vô lý, nhưng manh mối về hung khí chắc là đúng đấy. Bây giờ hướng đi này là của tôi rồi. Hai đứa mình cứ thế mà bị cho nghỉ phép à? Có muốn lập công không? Lập công á? Lập công kiểu gì? Vụ án này vẫn chưa có manh mối gì mà nhỉ? Có manh mối chứ Ngô Kiến Quốc không tin tôi có thể hiểu được lời Bruce nói. Chắc là cô tin chứ? Trên cổ nạn nhân đúng là có mùi máu bò còn sót lại. Dao mổ bò dùng để giết bò quanh năm mùi tanh rất nặng. Cho dù hung thủ có nấu chín cái đầu, cũng không qua nổi mũi chó đâu. Nơi mà dao mổ bò xuất hiện với xác suất cao nhất chính là lò mổ. Hả? Lúc nãy chúng ta ở chợ nông sản, đi dạo cả một vòng lớn rồi. Mà Bruce vẫn chưa tìm thấy mùi quen thuộc sao? Chưa, thế nên chúng ta phải vào lò mổ xem sao. Vậy chúng ta đi thẳng vào luôn à? Nếu chúng ta vào với thân phận cảnh sát, sẽ rất dễ rút dây động rừng. Vậy thì phải làm sao? Treo vào. Cao thế này cơ mà. Lộc. Cô dẫm lên vai tôi này là lên được thôi. Đi nào. Một. Ơ này, tôi lên được rồi. Còn anh thì sao? Hách xoái. Thôi xong, tôi quên mất là mình đang mặc váy. Cái đồ lưu manh này, ở góc này thì thấy hết sạch rồi còn đâu. Anh còn nhìn à? Tôi có thấy gì đâu chứ. Này đợi bảo vệ tuần tra đi tới đây, tôi sẽ đấm một phát cho hắn ngất xỉu, rồi lột bộ đồ bảo vệ của họ ra. Lại thế nữa rồi. Tất cả là để phá án thôi. Lúc đó tôi sẽ ra tay nhẹ một chút. Lúc nãy khi tôi thay đồ, anh không nhìn trộm đấy chứ? Sao tôi có thể không nhìn được chứ tôi là chính nhân quân tử mà. Khoan đã. Bảo. BA61, lúc nãy anh vừa nói là sao anh có thể không nhìn được chứ? Hay là sao có thể nhìn được chứ tôi nghe không rõ? Trời ạ, việc chính quan trọng hơn. Xem giờ giấc kìa, chắc họ vừa tan làm về ký túc xá rồi. Thế này đi, tôi đi ký túc xá nam, cô đi ký túc xá nữ. Cứ bảo là kiểm tra an ninh ký túc xá, xem có gì bất thường không. Chào anh, tôi đến để kiểm tra dạo gần đây có phát hiện điều gì khả nghi không? Không thấy gì cả. Cảm ơn anh đã hợp tác. Kiểm tra. Đứng lại. Hạo soái, ở đây có biến. Đứng lại. Đứng lại. Chạy đi. Chạy tiếp đi xem nào.
Tôi chỉ trộm ít tiền thôi mà chuyện giết người tôi còn chẳng dám nghĩ tới nữa. Xin các anh đừng bắt tôi biết lỗi rồi. BA110, sao anh biết có chuyện giết người? Sao anh biết có chuyện giết người hả? BA110. BA110 alo, đội trưởng vụ án giấu đầu, có manh mối mới rồi. Manh mối gì thế, không phải cậu đang nghỉ phép sao? Dây phong tỏa. May mà có cậu đấy, nếu không chúng tôi cũng chẳng hay biết về vụ án thứ hai này. Nói đi cậu phát hiện ra thế nào? Tôi và Y Hàm, theo manh mối của hung khí, đã tìm đến vài lò mổ, cải trang thành nhân viên an ninh để kiểm tra và hỏi han. Thì phát hiện một người phụ nữ đã bỏ chạy vì hoảng sợ. Khi tìm thấy cô ta nói cô ta bảo mình chỉ trộm đồ thôi, chứ không hề giết người. Tôi vừa nghĩ vừa cảm thấy có gì đó không ổn, nên trong lúc thẩm vấn đã lừa cô ta một chút. Cô ta sợ bị gán tội giết người nên đã khai sạch. Bên Y Hàm có bản ghi chép đấy. Y Hàm. Ngô Anh chỉ là một nhân viên kho bình thường, thường ngày có buôn bán ít thịt thà. Nạn nhân lần này là Dương Na, là một trong những khách quen của cô ta hôm kia. Ngô Anh đến giao thịt cho Dương Na như thường lệ, đến nơi thì thấy cửa không khóa. Sau khi vào trong thì phát hiện máu và đầu người trên sàn nhà. Vì quá sợ hãi nên đã bỏ chạy khỏi hiện trường. Nạn nhân Dương Na là nhân viên bình thường, 28 tuổi, mối quan hệ xã hội, không có gì phức tạp. Có một người bạn trai, tình cảm của họ rất tốt. Lúc cô ấy bị giết, bạn trai đang đi công tác xa, không có thời gian gây án. Khoan đã. Cô ta đã thấy máu và đầu người. Nghĩa là cô ta đã nhìn thấy hiện trường vụ án còn nguyên vẹn, chứ không phải hiện trường đã qua xử lý. Tôi đang định nói đây, cô ta chỉ kịp thấy bóng lưng hung thủ. Nhìn thoáng qua một cái là đã sợ khiếp vía mà chạy mất. Hung thủ cao khoảng 1m65, hơi thấp, dáng người vạm vỡ, cánh tay phải to hơn tay trái một vòng. Được, tốt lắm. Đã nhìn thấy hung thủ rồi. Hai vụ án này có thủ đoạn gây án giống hệt nhau, khả năng cao là cùng một kẻ thực hiện. May mà cậu có tinh thần trách nhiệm, đang nghỉ phép mà vẫn lo phá án. À, thì tôi thấy Hào Soái vất vả quá nên mới để cậu ấy nghỉ ngơi một chút. Hào Soái may mắn thôi, chỉ là bắt đại một tên trộm mà tình cờ đụng chúng thôi. Lão Ngô đây không phải là do may mắn đâu. Hào Soái đã lần theo manh mối hung khí để tra ra được lò mổ đấy. Này, tôi nhớ là hồi đó anh là người đầu tiên đưa ra ý kiến, nếu hung khí không phải dao mổ lợn thì cũng là dao mổ bò mà. Sao anh không lần theo manh mối đó mà điều tra cho kỹ vào? Tôi lần theo một hướng khác để điều tra xem sao. Lý Mẫn không có bạn trai, nhưng cô ta có những mối quan hệ xã hội không lành mạnh. Cô ta có quan hệ bất chính với cấp dưới, đã có gia đình. Đúng là một hướng đi mới. Vẫn là anh dày dạn, kinh nghiệm, nghĩ ra được cả chuyện này. Đó là gợi ý của cậu Hào đấy. Anh Hào, ở đây có mùi rượu rất nhạt. Là rượu ngoại. Anh nói xem loại rượu đó chỉ có ở 2 quán bar, tự anh đã uống hết một chai rượu ngoại. Lát nữa sẽ nhờ anh nhận diện thương hiệu. Đi thôi. Anh xem kìa, Hào Soái lại đang nói chuyện với chó rồi. Tôi chính vì thấy cậu ta như vậy nên mới thấy đầu óc cậu ta có vấn đề. Lão Ngô Hào Soái thật sự nghe hiểu tiếng chó đấy. Những manh mối trước đó đều là tìm ra theo cách này đấy. Báo cáo kết thúc vụ án phân xác đó, anh không xem à? Vị trí này trước đây là của tôi, ở quán bar đó trước đây là của tôi. Ai không biết, còn tưởng anh là phó đội trưởng rồi đấy. Lần này xong, việc vụ cậu lẻn vào lò mổ rồi đánh bảo vệ, kiểu gì tôi cũng sẽ bắt cậu chịu kỷ luật. Theo nhận dạng của Bruce và báo cáo pháp y, nạn nhân Dương Na không uống rượu trước khi chết, và trong nhà cũng không có rượu dự trữ. Trong nhà cô ấy có mùi rượu ngoại đắt tiền, rất nhạt. Điểm này có thể dùng làm bằng chứng bổ trợ. Y Hàm, nói một chút về những manh mối khác mà cô điều tra được đi. Qua điều tra, Lý Mẫn, Dương Na, giới tính nữ đều là những người bình thường. Họ đều có một đặc điểm chung, đó là đều có quan hệ nam nữ bất chính. Lý Mẫn và cấp dưới của cô ấy, ông Trục, ngoài 40 tuổi và một ông chủ ngoài 40 tuổi khác. Họ còn có một điểm chung nữa là cả ba người trước đó đều từng đến quán bar Mị Ảnh. Qua giám định chai rượu ngoại đắt tiền, đó là loại rượu kén người dùng hiện tại trong thành phố này. Chỉ có quán bar Việt Quất và quán bar Mị Ảnh là có nhập hàng. Trước đây khi phá án, chúng ta đã đi vào sai lầm, luôn nghĩ kẻ sát nhân khả năng cao là một tên đồ tể. Nhưng sau khi rà soát, chúng tôi nhận thấy khả năng đồ tể gây án là cực kỳ thấp, nên chúng tôi đã tập trung khoanh vùng vào việc kẻ sát nhân không phải là đồ tể.
mà là kẻ từng làm đồ tể. Qua điều tra, chủ quán bar, Mỹ Ảnh, trước đây chính là một đồ tể. Được rồi. Hách soái cầu tiếp tục theo sát, thăm dò chủ quán Ba Mỹ Ảnh xem sao. Nếu hắn có vấn đề thì bắt hắn về đây. Chủ quán bar đã lăn lộn ngoài xã hội, nhiều năm kinh nghiệm đầy mình. Tôi sợ Hách soái không đối phó nổi, thế này đi lần này tôi sẽ làm cộng sự với Hách soái. Hai vị có đặt chỗ trước không? Đặt chỗ sao? Tôi đi uống rượu chưa bao giờ đặt chỗ. Tôi tìm ông chủ, các người bảo với ông ta có bạn cũ đến thăm. Ông chủ, có người tìm. Cao 1m7 vạm vỡ, chính là hắn. Ông chủ Ngũ đã lâu không gặp. Tên Hách soái này ngày nào cũng chẳng ra dáng gì cả, cứ như một tên côn đồ vậy. Hả gì? Chúng ta có quen nhau không? Trước đây tôi ấy mà là chỗ anh em với Hắc soái ở quán bar Việt Quất. Tôi nhớ là mấy người chúng ta từng uống trà với nhau rồi. Lúc đó ấy, tôi muốn thỉnh giáo bí quyết mở quán bar của Lan Vũ. Nhưng lão già đó không chịu dạy tôi, giờ thì vào đại khám rồi. Tôi cùng hết cách, rồi đành phải đến tìm ngài, người mà tôi từng gặp qua một lần. Đúng là loại hung khí sắc bén như dao mổ lợn hoặc là dao mổ bò để lại vết thương này. Hắn chắc chắn từng làm đồ tể. Có điều, chiều cao của hắn có gì đó không đúng. Chẳng phải nói là 1m65 sao? Ông chủ Ngũ, tôi mở quán bar này không xung đột địa bàn với ngài đâu. Sau này tôi phải nhờ cậy ngài nhiều rồi. Đây là nhị thúc của tôi, muốn đầu tư khoảng 2 triệu tệ, nhưng trong lòng vẫn thấy lo. Chơi cùng Hắc soái. Vậy cậu có biết lão quỷ không? Lão quỷ? Tôi với Thuận Tử đã kết nghĩa anh em. Đừng để tôi gặp phải hắn, nếu không tôi sẽ xử hắn. Được, Nam Bất. Đi thôi. Vào phòng riêng nói chuyện. Được thôi. Này, mấy người nói năng linh tinh cái gì thế hả? Lão quỷ là ai? Tiếng lóng đấy. Để xem có phải là người trong giới không. Lúc trước khi tôi thẩm vấn phạm nhân đã nói thế. Tôi thẩm vấn bao nhiêu năm nay, sao chưa từng nghe qua nhỉ? Chẳng phải là vì tôi đẹp trai nên bọn họ mới sẵn lòng nói cho tôi biết sao? Lát nữa để tôi thăm dò trước. Nghe chỉ thị của tôi. Với kinh nghiệm phá án bao nhiêu năm của tôi mà lại bắt tôi nghe theo chỉ thị của một thằng nhóc vắt mũi chưa sạch như cậu sao? Cậu thật sự coi mình là đội trưởng đấy à? Ông anh nói chuyện cũng hòm hòm rồi đấy. Anh thấy quán bar này của tôi đặt tên là Mẫn Na thì sao? Bạn gái cũ của tôi một người có chữ Na, vừa hay lấy tên họ để đặt luôn. Người anh em. Xem ra cậu vẫn là một người sống tình cảm đấy nhỉ? Nhưng nói thật lòng nhé, cái tên dở tệ mà cậu đặt đối với quán bar của cậu, với việc kinh doanh này mà nói, chẳng có giúp ích gì đâu. Hách soái trực tiếp dùng tên nạn nhân thử lòng mà không thấy phản ứng gì. Tâm lý của tên hung thủ này tốt quá rồi đấy. Sức hút của quán bar đấy. Ha ha ha, bước tiếp theo cậu định ra tay với ai? Người anh em, nói cái gì vậy chứ? 2 lần khiêu khích cảnh sát chúng tôi. Còn đem đầu của nạn nhân giấu vào trong gối ôm. Cậu thật là có ý tưởng đấy. Cớm kìa. Đuổi theo. Đứng lại. Đừng cử động. Đứng lại. Anh Ngô, anh chậm lại chút, anh có tuổi rồi để tôi đuổi theo hắn. Tôi vẫn chịu được. Thằng danh này chạy nhanh quá, chắc trước đây là dân chạy bền hả? Hách soái. Tránh ra.
Anh Ngô. Cái ông già này, sao còn cố thể hiện làm gì? Chẳng phải anh luôn thấy tôi ngứa mắt sao? Tôi thấy anh ngứa mắt là bởi vì tôi thích sĩ diện thôi. Nhưng tôi là cảnh sát. Bắt hắn. Bắt lấy hắn. Alo, xe cấp cứu quán ba mì ảnh cửa sau mau lên. Anh Ngô cố chịu đựng nhé. Mày có súng đúng không? Tao sẽ bắn vỡ đầu mày. Ếch xoáy. Anh Ngô, anh đừng cử động. Xe cấp cứu và đội tiếp viện sắp đến nơi rồi. Không sao đâu. Hách xoáy. Hãy nhớ kỹ, cậu là một cảnh sát, không phải dân giang hồ. Nếu cậu nổ súng, cậu sẽ phạm pháp đấy. Tôi biết tôi sẽ không nổ súng đâu. Anh Ngô, Hách soái, chuyện này là sao? Sao anh Ngô lại bị trúng đạn? Xe cấp cứu đâu rồi? Không trách cậu ấy được, là do tôi tự mình bốc đồng. Chọc giận tên hung thủ. Tôi không biết hắn có súng. May mà đã bắt được hắn rồi. Hà phó đội trưởng như tôi không làm mất mặt chứ? Không hề mất mặt anh Ngô. Anh là người giỏi nhất cục cảnh sát chúng ta. Anh phải cố chủ vững đấy. Hãy bảo thằng bé đó cẩn thận. Phó cục trưởng Triệu. Anh Ngô. Anh Ngô. Ngũ Đình không chịu khai. Nhưng mà chúng tôi đã tìm thấy ở nhà hắn hung khí gây án và thi thể nạn nhân. Khẩu súng trên người hắn là tuồn ra từ kim cương nhân gian. Hách soái, phấn chấn lên cho tôi. Mạng của chú Ngô đã mất vì vụ án này rồi. Cậu thế này có xưng với chú Ngô không hả? Mang theo Bruce đi hiện trường với tôi. Chú Ngô Thẻ, cảnh sát nhân dân, chú có thể yên nghỉ rồi. Giờ đã có bằng chứng xác thực thẻ cảnh sát nhân dân. Hung thủ nhất định sẽ bị trừng trị trước pháp luật. Anh Hách, ở đây không có mùi của người đàn ông đó. Thật hay giả vậy? Hắn đã lâu không đến đây rồi. Ở đây cũng có nạn nhân thứ hai và mùi rượu trên người. Đội trưởng Bruce nói, ở đây không có mùi của Ngũ Đình. Ý chị là sao? Ý chị là thi thể này là giả sao? Vậy còn trong phòng Ngũ Đình, nhiều dấu vân tay như vậy, cũng là giả sao? Đội trưởng, chú Ngô hy sinh là vì tôi thẻ cảnh sát nhân dân. Tôi muốn phá án hơn bất kỳ ai. Nếu chị không tin có thể cho những chú chó nghiệp vụ khác đến người. Nhưng mà căn nhà đó là của Ngũ Đình, con dao là của hắn Diệu, cũng là của hắn thẻ cảnh sát nhân dân. Cho dù chuyện này không phải do hắn làm, hắn cũng không thể thoát khỏi liên can. Nếu không hắn đã không có phản ứng dữ dội như vậy mà bỏ chạy ngay lập tức. Thẻ cảnh sát nhân dân. Này lão quỷ, không mua quản lý tài chính, không mua bảo hiểm. Tôi là Hách soái, anh em kết nghĩa lúc sinh thời. Giờ đây anh Hách đi rồi, tôi gặp chút chuyện. Giúp tôi điều tra một người. Cậu nói gì vậy, tôi không hiểu gì cả. 9.998 tệ. Đã chuyển khoản vào mã thanh toán của tiệm thuốc lá của ông nội dung là chủ quán ba mì ảnh. Ngũ Đình đã dần. Linh tinh gì thế? Say rượu rồi hả? Nếu đã bị các người bắt được,
Tôi cũng chẳng việc gì phải giấu giếm nữa. Là tôi giết đấy. Vẫn còn che giấu sao? Người căn bản không phải do anh giết. Rốt cuộc anh đang bao che cho ai? Tôi đã nói rồi. Người là do tôi giết. Không có che giấu. Cũng chẳng bao che cho ai hết. Tôi cầm súng giết cớm, vốn dĩ đã là án tử rồi. Có giỏi thì các người cứ bắn tôi vài lần đi. Đây là vợ anh. Con anh, Nhân Tình. Con của Nhân Tình. Thông tin đều ở đây cả. Sao nào? Một cảnh sát? Chẳng lẽ định dùng gia đình để đe dọa tôi sao? Tôi là cảnh sát, đúng vậy. Nhưng người mà anh giết là sư phụ của tôi. Cùng lắm thì tôi cởi bỏ bộ cảnh phục này vì ông ấy. Đến lúc đó, tốt nhất anh nên cầu nguyện rằng tôi chỉ giết 2 người là đã bị cảnh sát tóm được rồi. Hách Soái, ông nói gì vậy? Chuyện gì thế này? Ánh mắt của người này không giống ánh mắt của một cảnh sát, mà giống như một tay đâm thuê chém mướn của giới xã hội đen thật quái đản. Anh tưởng người mà anh đang bao che có thể chạy thoát được sao? Một khi tôi đã có thể mua được thông tin về nhân tình của vợ anh, thì cũng có thể mua được những tin tức khác. Hiện giờ, cả giới hắc đạo và bạch đạo đều muốn động vào anh. Ai đang ở trong căn biệt thự đó của anh chúng tôi, chỉ cần điều tra là ra ngay. Nếu anh chủ động khai ra người đó, tôi có thể không động đến người nhà anh. Còn nếu anh vẫn muốn ngoan cố gánh tội, được thôi, tôi sẽ cho anh biết. Sau khi cởi bỏ bộ cảnh phục này, tôi có thể làm ra những chuyện gì. Tôi nói mấy ngày trước, em gái tôi quen biết là Lưu Lan bỗng nhiên đến tìm tôi. Nói là đang làm nghiên cứu khoa học, bảo tôi cho mượn một chỗ, rồi mượn tôi ít tiền để mua hóa chất. Các anh vừa nhắc đến biệt thự là tôi đã hiểu chuyện gì đang xảy ra rồi. Nhưng tôi thầm nghĩ, dù sao thì tôi cũng đã tiêu đời rồi. Chỉ bằng cứ tự mình gánh hết. Như vậy còn có thể nhờ cô ấy chăm sóc cho người nhà của tôi. Lừa được ra thật rồi. Hóa chất. Đúng vậy. Thứ hung thủ dùng để xóa dấu vết hiện trường vụ án chính là hóa chất. Anh không giết người. Vậy tại sao lúc chúng tôi bắt anh lại bỏ chạy? Tôi cứ tưởng các anh đến vì chuyện ở Kim Cương Nhân Gian. Tôi đúng là có nhập hàng, cũng có bán. Tôi còn mua một khẩu súng nữa. Thông tin về hung thủ chúng tôi đã tra ra rồi. Lưu Lan, 38 tuổi, từng cùng với Ngũ Đình đều làm việc ở lò mổ, đã từng cứu mạng Ngũ Đình. Ngũ Đình nhận cô ta làm em nuôi. Chúng ta thông qua camera giám sát và dữ liệu lớn đã xác định được quỹ đạo di chuyển của cô ta. Thẻ cảnh sát nhân dân Hách Soái. Trương Ý Hàm, thẻ cảnh sát nhân dân, đi đến căn nhà cô ta đang thuê Tiểu Vương Cầu, cùng với anh Tôn đi đến nơi cô ta làm việc. Tiểu Lý, kiểm tra những cửa hàng hóa chất mà cô ta từng đến. Thẻ cảnh sát nhân dân. Tất cả mọi người, thẻ cảnh sát nhân dân Police xuất quân. Rõ. Thẻ cảnh sát nhân dân Police. Hào Soái sao? Anh lại biết cả cái này nữa thế? Càng nhiều tài lẻ càng tốt chứ sao. Xong rồi. Đi thôi. Tên này ra tay tàn độc quá. Có ảnh đời thường của nạn nhân này. Còn nhiều thế này nữa. Ảnh của 3 người bọn họ trước đây. Còn có cả nạn nhân và ảnh hẹn hò lén lút với nhân tình. Cả hai nạn nhân này đều có một điểm chung, chính là đều có quan hệ nam nữ bất chính. Anh Hảo, mùi này rất quen. Chính là ở đây. Lời đà, bát sứ hoặc vật liệu khác không có ký hiệu rõ ràng. Qua cảm nhận chắc chắn là mục tiêu tiếp theo. Mau tìm ra danh tính của cô ta. Đội trưởng, xác nhận đây là nơi ở của hung thủ. Ở đây dán đầy ảnh của các nạn nhân. Còn có cả mục tiêu gây án tiếp theo của ả. Hào Soái, làm tốt lắm. Hung thủ đâu? Cô ta có ở đó không? Không có. Chắc là đã đánh hơi thấy gì đó nên đã né camera để rời đi rồi. Tôi sợ cô ta sẽ đi tìm mục tiêu tiếp theo. Ý Hàm đã gửi ảnh qua rồi. Bên đó mau chóng điều tra đi. Rõ. Tìm thấy rồi. Mạnh Kiều 26 tuổi,
sống ở căn hộ cho thuê tại tòa nhà Lệ Giang. Số điện thoại là số này. Alo, ai đấy? Cảnh sát đây, mau nói cho tôi biết hiện giờ cô đang ở đâu, ở công ty hay ở nhà. Làm sao tôi biết được anh là cảnh sát thật hay giả thế? Chuyện cô có quan hệ nam nữ bất chính đã bị phát hiện rồi. Bạn gái của hắn ta đang đi giết cô đấy. Tình hình của cô đang rất nguy hiểm. Nếu cô đang ở nhà thì ai gõ cửa cũng tuyệt đối không được mở. Nếu cô đang ở công ty thì cũng đừng ở một. Đàn. Mình. Anh đừng có dọa tôi. Đúng là đang có người gõ cửa thật. Tuyệt đối đừng mở cửa. Tên sát nhân đó trông như thế nào? Tôi nhìn qua camera giám sát. Có phải cô ta không? Tóc đuôi ngựa, mắt to mắt nhỏ, da hơi đen, cao khoảng 1,5 m, cánh tay phải vạm vỡ. Bây giờ cô có đang ở nhà không? Tôi đang ở nhà. Đừng cúp máy, tôi và đồng nghiệp sẽ đến đó ngay. Công an đây. Mở cửa ra, ban quản lý đây. Cô Mạnh, có chuyện gì vậy? Cô ta đang ở ngay trước cửa nhà tôi. Đang đập cửa ở đó. Tôi phải làm sao đây? Mở cửa. Cửa nhà tôi không chắc chắn lắm. Cô cứ giữ máy nhé. Chúng tôi sắp đến nhà cô rồi. Mở cửa. Các anh phải đến nhanh lên đấy. Mở cửa. Anh cảnh sát ơi. Hình như cô ta đập vỡ cửa nhà tôi rồi. Cô trốn đi trước đã. Cố gắng kéo dài thời gian được bao lâu hay bấy lâu. Được, các anh đến nhanh lên. Tôi thật sự rất sợ. Dừng tay. Ra ngoài. Đừng vướng chân vướng tay. Cứu mạng với. Cứu mạng với. Không ngờ anh lại tìm được hành tung của tôi. Là tự anh đeo vào. Hay để tôi giúp anh đeo vào đây? Anh chỉ có mỗi một cái còng tay mà muốn khống chế tôi sao? Có thấy thứ trong tay tôi là cái gì không? Đầu của anh nhét vào trong gối ôm chắc là thú vị lắm đây à. Tên này bị làm sao vậy? Không phải hắn là cảnh sát sao? Ra tay toàn là đòn hiểm. Cậu thanh niên, sức khỏe khá đấy nhỉ? Tôi làm đồ tể bao nhiêu năm nay, đây là lần đầu thấy có người muốn đọ sức với tôi. Còn muốn so mấy cái này với tôi sao? Anh không xứng. Dạ. Thả tôi ra. Không sao đâu, đừng sợ. Đàn bà, ngoan ngoãn chút đi. Giỏi lắm. Tôi đã không phụ sự kỳ vọng của lão Ngô. Cậu cứ nghỉ ngơi vài ngày đi. Thẻ cảnh sát nhân dân, việc còn lại cứ giao cho chúng tôi. Thẻ cảnh sát nhân dân. Tôi không cần nghỉ ngơi. Tôi không sao. Giúp gia đình lão Ngô lo liệu chuyện tang lễ thẻ cảnh sát nhân dân. Được. Thẻ cảnh sát nhân dân. Lưu Lan đã khai hết rồi. Cô ta chính là đồ tể. Chồng cô ta là chủ lò mổ. Vốn dĩ cuộc sống khá ổn định. Cho đến khi cô ta phát hiện chồng ngoại tình. Lúc đó cô ta ZQ83 đã chọn cách nhẫn nhục chịu đựng. Sau đó kẻ thứ ba vì vấn đề tài chính đã thuê người giết chồng cô ta. ZQ100 ông đã bị kết án, nhưng Lưu Lan cảm thấy thế vẫn chưa đủ. Đáng lẽ phải bị xử tử. Sau chuyện đó, Lưu Lan đã đi theo Ngũ Đình ZQ100. Ngũ Đình ngày càng phất lên. Mở quán bar 83 một biệt thự. ZQ13. Trong 10 năm này, 200 100, Lưu Lan chưa bao giờ dừng tay chép học vô số cách giết người. Cho đến khi chấp cô ta thấy thời cơ đã đến. Ngay tại quán bar của Ngũ Đình ZQ50, chuyên chọn những nhân viên văn phòng ngoại tình làm đối tượng gây án. ZQ100 sau khi Ngũ Đình biết chuyện, không những không báo cảnh sát mà còn tạo điều kiện cho cô ta. Đúng là hai tên cặn bã. Sau khi Ngũ Đình bị bắt 200100, Lưu Lan đã thuê một căn nhà mới. Cô ta không biết rằng chính Ngũ Đình đã giết lão Ngô. Cứ tưởng gây án lần nữa thì chúng ta sẽ thả nghi phạm Ngũ Đình ra. ZQ đã nhanh chóng thực hiện vụ án thứ ba. May mà ZQ100 lưới trời lồng lồng chấp. Tuy thưa mà khó lọt. Tuy thưa mà khó lọt 100. Tuy thưa mà khó lọt ZQ100. Linh hồn của lão Ngô ở trên trời. ZQ100 có thể yên nghỉ rồi.
Đồng chí Ngô Kiến Quốc lễ truy điều. Bây giờ bắt đầu bỏ mũ. Chào GQ người. Đội trọng án số 3 gần đây đã phá được nhiều vụ án lớn, nay tiến hành khen thưởng. Toàn đội đồng chí Trương Quốc An được thăng chức làm Phó cục trưởng. Cảm ơn cục trưởng. Phó cục trưởng Triệu trước đây đã bị gia đình đội trưởng Ngô tố cáo. Đồng chí Trương Chí Quốc được thăng làm phó đội trưởng. Trong vụ án giấu xác, người đã hy sinh anh dũng đồng chí Ngô Kiến Quốc được truy phong thêm 2 cấp bậc quân hàm. Đồng chí Hách Soái có thành tích lập công lớn ZQ50 được thăng làm cảnh viên cấp 1. Tiểu Vi, làm bạn gái anh nhé. Anh sẽ đối xử thật tốt với em. Từ bỏ ý định đó đi. Tôi sẽ không bao giờ đồng ý đâu. Tại sao chứ Tiểu Vi à? Những gì em muốn anh đều có thể cho em mà. Tôi đã nói là không đồng ý thì tuyệt đối sẽ không đồng ý. Này ông anh, cách tỏ tình này của anh xiên xua quá rồi đấy. Thời đại nào rồi mà còn chơi chiêu tặng hoa hồng rồi quỳ xuống thế này. Tán được gái mới là lạ đấy. Tôi làm thế nào? Liên quan gì đến anh? Ôi trời. Kìa, cẩn thận. Cảm ơn anh nhé, nếu không tôi đã bị ngã rồi. Anh còn chưa định buông tôi ra sao? Xin lỗi nha, vừa nãy tôi nhìn cô say đắm quá. Tôi ấy mà chỉ là tình cờ đi ngang qua thôi. Anh tiếp tục đi. Tiếp tục đi. Cố lên nhé. Thằng khốn. Đến tay cô ấy tôi còn chưa được chạm vào. Vậy mà anh đã ôm cô ấy rồi. Khoan đã. Người này Trông hơi quen mặt nhỉ. Hắc Soái của đội trọng án. Để xem tôi xử anh thế nào. Này Hắc Soái, cậu nghe tin gì chưa? Đội cảnh sát của chúng ta sắp có một đội trưởng mới chuyển đến. Hình như tên là Doãn Minh Trí thì phải. Còn có cả một thực tập sinh mới nữa. Này, vậy cậu nói xem cảnh viên mới đến là nam hay nữ, tên là gì? Không biết. Gì? Đến rồi, đội trưởng mới sắp đến rồi, mọi người chỉnh đốn lại trang phục diện mạo một chút đi. Đừng để đội trưởng mới cười nhạo chúng ta. Hách Soái, tôi biết cậu lúc nào cũng thế này. Nhưng lần này, đội trưởng mới đến, dù sao cũng nên để lại ấn tượng tốt chứ. Tôi thế nào thì cứ thế đó, có gì mà phải giả tạo. Đây là đội trưởng mới sao trông trẻ quá nhỉ? Không lẽ là thực tập sinh nào đi nhầm chỗ rồi chứ gì? Anh ấy chính là đội trưởng mới. Thẻ cảnh sát nhân dân. Chào mọi người. Tôi là đội trưởng mới của các bạn, tôi tên là Doãn Minh Trí. Mấy lời khác tôi không nói nhiều nữa. Tiếp theo còn có một đồng nghiệp mới sẽ gia nhập đội 3 chúng ta vào đại gia đình. Cảnh sát, nhân dân này, Cộng Hòa, nhân dân Trung Hoa. Chúng ta hãy nổ một tràng pháo tay chào đón, chấp hành. ZQ18. Wow. Đẹp quá. Chào mọi người, tôi tên là Lâm Tường Vi, chấp hành là cảnh viên thực tập mới đến, mong mọi người giúp đỡ nhiều hơn. Chấp hành. Chào mừng nhất định sẽ giúp đỡ, rất chào đón. Tôi biết, đội 3, các bạn trước đây đã rất nỗ lực, từng phá được nhiều vụ án lớn. Nhưng một khi tôi đã đến đội 3 đảm nhận chức vụ đội trưởng này, chắc chắn sẽ làm tốt. Ít nhất, không thể kém hơn nhiều so với lúc phó cục trưởng Trương còn ở đây, thẻ cảnh sát nhân dân. Vậy nên tôi hy vọng mọi người đều tích cực như trước đây.
đưa tài liệu cậu đã sắp xếp cho tôi. Tôi vừa mới nhậm chức, đã có bài toán khó đến thách thức rồi, nhưng mọi người cũng không có gì phải sợ cả. Tôi tin rằng chỉ cần chúng ta cùng nhau nỗ lực thì không có vụ án nào là không phá được. Ngay sáng hôm nay, tại Đông Thành của chúng ta, bên trong một quán ăn Đông Bắc có một người đàn ông bị chặt đứt hai tay và một chân đã xông vào thẻ cảnh sát nhân dân. Qua điều tra, Người đàn ông này tên là Lưu Khôn, là nhân viên của một nhà máy giấy. Anh ta vào sáng sớm nay trên đường đi làm lúc 7 giờ rưỡi đã bị kẻ thủ ác dùng thuốc mê đánh ngất. Sau đó tên tội phạm đã phân xác anh ta nhưng lại không giết chết. Thẻ cảnh sát nhân dân mà lại tiến hành xử lý cầm máu và kháng viêm cho anh ta để anh ta có thể chạy thoát. Đội phó Trương, vụ án này cậu nắm rõ chứ? Đây không phải là vụ án mới. Nửa năm trước đã có 3 vụ án tương tự xảy ra. Hung thủ dường như chỉ là để phân xác nạn nhân, tận hưởng khoái cảm, ngược đãi biến thái. Vụ án này đã nửa năm rồi, vẫn chưa tìm thấy hung thủ. Không ngờ, hắn lại ra tay gây án lần nữa. Vụ án mọi người đều đã nắm rõ rồi. Tôi hy vọng mọi người có thể phá án trong thời gian ngắn nhất. Bản thân tôi ấy mà thưởng phạt phân minh. Chỉ cần cậu chịu nỗ lực, sẽ nhận được phần thưởng xứng đáng. Ngược lại, những kẻ không tích cực, không phối hợp, Z hay Queen tôi sẽ không nương tay với bất kỳ ai đâu. Trực nhật Z hay Queen cần. Z, không 08. Thằng khốn này định nhắm vào mình đây mà. Vừa mới bắt đầu đã giao nhiệm vụ khó nhằn thế này. Ý anh là chúng ta đang bị nhắm tới sao? Chắc chắn rồi. Cô nghĩ xem, vụ án này mà muốn điều tra thì phải tra thông tin nạn nhân từ nửa năm trước. Những nạn nhân đó đều từng bị hãm hại. Phía cảnh sát nửa năm rồi vẫn chưa bắt được hung thủ. Lúc này mà tìm họ để trao đổi là khâu khó khăn nhất. Nhưng tại sao anh ta lại nhắm vào anh chứ? Không được, không thể nói thật, nếu không, Ý Hàm sẽ giận mất. Chắc chắn là hắn ghen tị vì tôi đẹp trai hơn hắn. Hoặc cũng có thể là tên phó cục trưởng. Lúc trước nhìn tôi không thuận mắt, đã giận hắn thế. Anh thật sự nghĩ tôi không để ý biểu cảm của anh khi nhìn Lâm Tường Vi sao? Được rồi. Nạn nhân đầu tiên tên là Lý Trân, giáo viên trung học. Trên đường tan làm về nhà thì gặp phải kẻ xấu. Hung thủ đã né được tất cả các camera giám sát. Thật đáng thương. Đi thôi. Đến không đúng lúc rồi, hình như không có nhà. Có nhà mà trong bếp đang đun nước kìa. Ông ấy đi đâu được chứ? Vậy sao không có ai mở cửa? Không sao đâu, đợi ông ấy ra tắt bếp, chúng ta sẽ gõ cửa sổ. Khách soái, anh đang nhìn gì vậy? Ấy chết. Đừng ổn. Người phụ nữ này trẻ thế kìa, không thể nào là vợ của Lý Trân được. Ý anh là chúng ta nên điều tra người phụ nữ này. Khách soái. Hào soái. Ái chà, tôi đang quan sát cái cô nàng khả nghi kia kìa. Cậu hét to thế làm gì chứ? Làm tôi hết cả hồn. Nước miếng cậu sắp chảy ra rồi kìa. Hả? Cô bé, đừng sợ. Chúng tôi không phải người xấu đâu, cảnh sát đây. Chúng tôi muốn tìm thầy Lý Trân để tìm hiểu chút tình hình. Em mở cửa cho chúng tôi trước đã nhé. Ồ vâng. Mời vào. Tay không sao chứ? Không sao ạ, chỉ là hơi bị bỏng chút thôi. Cho hỏi, em là gì của thầy Lý vậy? Em là bạn gái của anh ấy. Thầy Lý năm nay đã 38 tuổi rồi, mà em chắc chưa đến 20 nhỉ? Anh ấy là thầy giáo của em vẫn luôn thích anh ấy. Em biết vợ anh ấy đã qua đời nhiều năm rồi. Nhưng giữa chúng em dù sao cũng là thầy trò, nên em mãi không dám tỏ tình với anh ấy.
Lúc đầu thầy Lý không đồng ý vì sợ làm lỡ dở tương lai của em. Sau khi anh ấy gặp phải chuyện đó, tính tình cũng trở nên lầm lì, không thích tiếp xúc với ai. Là em nhất quyết muốn chăm sóc anh ấy, nên anh ấy mới đồng ý. Vậy bây giờ anh ấy có nhà không? Có nhà thì có nhà, nhưng anh ấy sẽ không gặp các anh đâu. Có chuyện gì các anh cứ hỏi em cũng được. Thầy tỉnh rồi, em vào xem sao. Này, cậu nói xem Lý Tuệ Lan này, tại sao lại cam tâm tình nguyện đi theo Lý Chân chứ? Một người tay chân không lành lặn trừ khi là bố mẹ ruột, chứ thật sự có người tình nguyện sống cùng anh ta sao? Thật sự, có người sẵn lòng sống cùng anh ta sao? Đây là chuyện riêng tư của người ta mà. Không. Những chuyện liên quan đến nạn nhân thì không gọi là chuyện riêng tư. Một thiếu nữ đang tuổi xuân thì lại xinh đẹp như thế vì tình yêu mà đi chăm sóc một người đàn ông gần 40 tuổi bị tàn tật, thọt chân thật là kỳ lạ. Xin lỗi nhé, thầy không muốn tiếp khách cho lắm hai vị, cứ để lại số điện thoại. Khi nào thầy muốn gặp tôi, sẽ gọi lại cho hai vị. Có gì đó không đúng. Lúc nãy ở trong nhà anh ta, tôi ngửi thấy mùi thuốc lá rất nhạt. Nhưng theo tài liệu cho thấy, Lý Chân không hút thuốc. Vậy Lý Huệ Lan hút thuốc cũng không có gì lạ mà. Cô ta hút thuốc thì không lạ. Bây giờ con gái hút thuốc cũng nhiều. Nhưng mà tại sao cô ta phải che giấu chuyện hút thuốc chứ? Lúc nãy tôi có quan sát qua nhà cô ta, không có gạt tàn, cũng không có đầu lọc hay vỏ bao thuốc. Hơn nữa, cô ta ngay cả rót nước cũng không thạo, còn là mình bị bỏng. Thế này mà giống một người đã chăm sóc thầy giáo suốt nửa năm sau. Nếu nhìn nhận như vậy, thì đúng là có chút kỳ lạ thật. Đi xem nạn nhân thứ hai trước đã. Nạn nhân thứ hai tên là Đàm Ái Hoa, mở một tiệm bida, anh ta sống luôn ở trong đó. Cảnh sát đây. Chào hai vị cảnh sát đến chơi bida. Mở bàn nào đây? Chúng tôi không chơi bida. Có vài chuyện muốn tìm ông chủ Đàm Ái Hoa của các anh về vụ án nửa năm trước. Ông ấy quen từ lâu rồi, không có gì để nói. Cả hai người đi đi. Này, sao mọi người ai cũng như vậy hết thế? Ai nấy đều có thái độ này thì làm sao chúng tôi tìm được hung thủ? Chẳng lẽ nạn nhân lại không muốn đưa hung thủ ra trước ánh sáng pháp luật sao? Bởi vì tất cả các người đều... Nói lại lần nữa xem. Tôi nói gì sai à? Hào soái đừng như vậy. Có một vụ án mà hơn nửa năm rồi vẫn không phá được. Đi tới đi lui cũng chỉ biết hỏi về hàng. Chẳng phải vẫn giống hệt kết cục của nửa năm trước sao? Không phá được án thì có còn là đàn ông không? LG Billiards. Vậy nếu anh chơi bida mà không thắng được O'Sullivan thì chắc cũng nên chui lại vào bụng mẹ đi nhỉ? Sau khi vụ án xảy ra, chúng tôi mỗi ngày chỉ ngủ chưa đầy 3 tiếng. Cole, có những cảnh sát thực tập còn nhỏ tuổi hơn cả anh. Chúng tôi hơn ai hết đều muốn tìm ra hung thủ. Mấy ngày trước để phá án có một cảnh sát ngay trên phố thậm chí đã bị bọn tội phạm bắn chết. Nếu anh còn dám nói bậy nữa, anh có tin là tôi sẵn sàng bỏ nghề cảnh sát để sửa anh mỗi ngày không? Câu lạc bộ Bidase. Những gì cần hỏi cứ để họ hỏi đi. Anh Đàm, 2 ngày gần đây lại xảy ra một vụ phân xác tương tự như vụ án nửa năm trước. Chúng tôi có một vài chi tiết muốn trao đổi với anh một chút. Nửa năm trước, tôi đợi vợ ở dưới lầu nhà. Cô ấy đột nhiên có một người lạ xuất hiện, làm tôi ngất đi. Sau đó thì sao? Tôi đã trở thành thế này đây. Tôi nói xong rồi, các ngươi có thể đi được rồi. Vậy anh còn có ấn tượng gì về hung thủ không, ví dụ như ngoại hình hay giọng nói? Đợi một chút. Chú ấy nói, lúc đó có giọng của một nam một nữ. Sao trước đây anh không nói? Hay, chú ấy không tin cảnh sát có năng lực phá án. Chú ấy cũng sợ chúng ta bị trả thù. Tôi không ngờ mọi người lại vì phá án mà liều mạng đến thế, cứ ngỡ không tra được là các anh sẽ bỏ mặc luôn. Xin lỗi. Ai cho cậu mang ghế xếp vào đây? Cậu coi văn phòng đội trọng án thẻ cảnh sát nhân dân như nhà mình vậy hả? Chẳng phải là do anh tán gái thất bại sao bị tôi bắt gặp, nên mới hẹp hòi thế này à cảnh sát? Nghe nói đội trưởng mới đến muốn theo đuổi Lâm Tường Vi hình như thất bại rồi.
Chính là cô nàng nữ thần mới đến đó, nghe nói lạnh lùng lắm. Ai bắt chuyện cũng không thèm để ý. Hách Soái thấy đội trưởng. Bức tường thất bại rồi. Thể, Một cảnh sát bên nhân là dân, đội trưởng. cảnh sát. Một bên là đại anh hùng của đội 3 chúng ta. Hai người họ mà đối đầu nhau là chúng ta có kịch hay để xem rồi. Mấy người rảnh rỗi quá nhỉ? Việc trên tay làm xong hết chưa? Hách Soái, không phải tôi nhắm vào cậu. Cảnh sát thì phải ra dáng cảnh sát cho đúng mực. Cảnh viên dưới trướng của tôi không được có cái thói cợt nhả như thế này. Thẻ cảnh sát nhân dân, mau thu dọn cái nệm này đi cho tôi. Ai chả. Uy quyền gớm nhỉ? Thẻ cảnh sát nhân dân. Ở trong cục. Anh là sếp. Lần này chắc anh hài lòng rồi chứ? Đội trưởng Doãn. Việc trong cục anh nói sao thì là vậy. Nhưng về đời tư thì anh không quản được đâu nhỉ? Đợi sau khi phá được vụ án này, tôi sẽ hẹn Lâm Tường Vi đi xem phim. Cậu. Nếu cậu mà phá được vụ án này, Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa tôi sẽ đi xem phim cùng cậu. Hôm qua làm gì mà trông thiếu ngủ thế? Không sao đâu. Không phải anh ốm đấy chứ? Nếu ốm thì anh cứ nghỉ ngơi đi. Trạng thái này của anh đi điều tra, e là không ổn đâu. Đã bảo là không sao mà. Nạn nhân cuối cùng ở khu phố trong làng. Đừng lãng phí thời gian nữa, mau qua đó thôi. Ai thế? Cảnh sát đây, 20309, một thời hạn hiệu lực Bộ Công an giám sát, cấp bậc có chút vấn đề. Thời hạn hiệu lực 2009, 1203, 091. Vào đi. Nhà chỉ có bấy nhiêu thôi. Có đúng 2 cái giường. Cứ tự nhiên tìm chỗ mà ngồi. Các anh đến vì chuyện của nó phải không? Tôi là anh trai nó, Trương Thụy Hùng. Chúng tôi đứng được rồi. Không sao đâu. Cậu ấy sao rồi? Thử. Còn sao được nữa. Thử là anh xem bị người ta chém đứt chân tay anh cũng sẽ như vậy thôi. Thế anh nói chuyện với cậu ấy có phản ứng gì không hay? Từ khi xảy ra chuyện này nó hầu như chẳng nói năng gì. Người khác nói chuyện nó cũng chẳng thèm thưa. Này tôi bảo mấy anh cảnh sát nhé, nửa năm nay làm cái gì vậy à? Lâu thế rồi mà vẫn chưa phá được án. Nếu mà bắt được hung thủ sớm hơn, có khi nó còn bình thường được đôi chút. Ít nhất thì cũng phải bồi thường cho chúng tôi một khoản kha khá. Chứ không thì ngày nào tôi cũng vừa phải đi làm, vừa phải chăm sóc nó. Cái ngày tháng này chẳng phải dành cho người sống nữa. Diwali. Này anh làm gì thế? Em trai tôi không hút thuốc đâu. Ngón giữa và ngón trỏ của cậu ấy đã vàng khè ra thế này rồi mà còn bảo không hút thuốc à? Chắc là sợ làm phiền anh nên mới bảo là cai thuốc rồi chứ gì. Yên tâm đi, hiện tại chúng tôi đã tìm thấy manh mối mới, sẽ sớm phá được án thôi. Đến lúc đó sẽ có tiền mua thuốc hút. Bức tượng, có bức tượng to quá. Trời đất ơi, cuối cùng em cũng chịu mở miệng nói chuyện rồi. Cứ tưởng em bị câm luôn rồi chứ. Giấy chứng nhận cảnh sát nhân dân. Không ngờ tới lại có thêm manh mối mới. Là Trương Thủy Kim lúc bị đưa về nơi phân xác, thẻ cảnh sát Police thuốc mê hết tác dụng. Trong cơn mê màng đã nhìn thấy một bức tượng kim loại hình rồng, còn thấy cả hung thủ nữa đầu trùm với đen. Cả người mặc đồ đen, giấy chứng nhận cảnh sát nhân dân, bàn tay rất đẹp, giấy chứng nhận cảnh sát nhân dân, đó là tay phụ nữ, giấy chứng nhận cảnh sát nhân dân, trên mu bàn tay trái có 3 vết sẹo thuốc lá, giấy chứng nhận cảnh sát nhân dân, Police. Anh làm thế nào mà khiến Trương Thụy Kim chịu mở miệng vậy? Những nạn nhân này ít nhiều gì cũng có vấn đề về tâm lý. Trương Thụy Kim đến giờ vẫn chẳng rõ điều gì. Lúc lấy lời khai ban đầu cũng không ghi lại được thông tin gì có giá trị cả. Cô biết đấy, những đại ca trên giang hồ, khi họ bị thương hoặc là đã già rồi, cái họ sợ không phải là cái chết, mà sợ không được ai tôn trọng. Giống như một đại ca mà tôi quen trước đây nằm trên giường bệnh trước khi lâm chung, chỉ muốn uống một ngụm rượu. Tiếc là không có cơ hội đó. Trương Thùy Kim này chẳng qua cũng chỉ muốn một cuộc sống như người bình thường thôi. Có lẽ chỉ là một điếu thuốc, một bữa cơm. Anh hiểu biết nhiều thật đấy. Vậy tiếp theo chúng ta điều tra thế nào đây? Cảnh sát, Hách cảnh sát, Trương sao, hai người lại ở đây. Vẫn là vụ án lúc trước, chúng tôi cần điều tra. Giấy chứng nhận cảnh sát nhân dân.
Làm gì thế? Một mặt thì nói thích tôi, mặt khác lại muốn hẹn hò với Lâm Tường Vi, còn nhìn chằm chằm vào đùi người ta nữa. Đúng là chẳng ra gì, uổng công tôi cứ ngỡ anh là người tốt. Cô Lý, thật khéo quá. Vừa đi mua thức ăn về sao? Ồ, đúng vậy. Tầm này rau củ mới tươi. Cô Lý, cô sao lại thích đeo găng tay thế? Cô Lý, thích đeo găng tay đến vậy sao? Thói quen cá nhân thôi. Mẹ tôi mắc bệnh sạch sẽ, đặc biệt là đôi tay một chút vết bẩn cũng không chịu được. Bà ấy dù ở nhà hay ra ngoài đều phải đeo găng tay. Tôi cũng quen rồi. Cảnh sát Hách, thật ra tôi vừa hay có chuyện muốn nói với các vị. Về thầy Lý. Ồ, ông ấy nhớ ra gì rồi sao? Sau khi các vị đến thăm vào hôm qua, thầy Lý đã suy nghĩ rất lâu. Cuối cùng đã kể cho tôi một vài chi tiết. Trước khi bị phân xác, ông ấy loáng thoáng nghe thấy hung thủ nói mấy chữ khu ổ chuột. Tuy nhiên ông ấy không biết đó có phải là ảo giác thính giác, không nên cứ mãi không dám nói. Mình đang ở khu ổ chuột, Trương Thủy Kim nói với mình là đã nhìn thấy bức tường hình rồng. Điều này có nghĩa là ông ấy đã bị đưa đến khu dân cư Long Hồ. Thẻ cảnh sát nhân dân hoặc là hung thủ đang ở khu dân cư Long Hồ, vừa mới đến khu dân cư Long Hồ. Lý Huệ Lan lại nhắc đến khu ổ chuột, thẻ cảnh sát nhân dân, thú vị đấy. Đã đến đây rồi, cho tôi xin miếng nước được không? Được chứ? Bút ghi âm. Tôi nghĩ chúng ta nên đối với khu dân cư Long Hồ và khu ổ chuột tại hai địa điểm này tiến hành rà soát trọng điểm. Hung thủ rất có khả năng đang lẩn trốn quanh đây. Hách Soái, cậu thấy sao? Cô là đội trưởng mà đều nghe theo cô hết. So với khu dân cư Long Hồ, môi trường ở khu ổ chuột phức tạp hơn nhiều. Hạng người nào cũng có rất khó để triển khai công việc. Tôi cho rằng Trương hung thủ chính là đã lợi dụng điểm này. Vì vậy tôi quyết định sẽ đồng thời rà soát cả hai khu vực này, Trương. Khu ổ chuột sẽ là đối tượng rà soát trọng điểm. Hách Soái, cậu nói xem chúng ta cứ điều tra thế này liệu có ra kết quả gì không? Khó đây. Chúng ta chỉ biết hung thủ là một nam một nữ, trên tay người nữ có vết sẹo thuốc lá. Dù cho hung thủ có hiên ngang đứng ngay trước mặt chúng ta thì mình cũng chẳng nhận ra được. Cảnh sát Hải A2623 chẳng lẽ lại đi xem tay từng người một sao? Cảnh sát Hải A2623. Cảnh sát Hải A2623. Hay. Vậy cậu thấy mấu chốt nằm ở đâu? Doãn Minh Trí nghĩ mấu chốt nằm ở khu làng trong phố, nhưng anh ta không muốn tôi tham gia vào giai đoạn phá án cuối cùng, nên mới đuổi tôi đến đây. Chẳng phải tại cậu đòi hẹn Lâm Tường Vi sao? Gì? Ai bảo tên lụy tình đó cứ nhắm vào tôi? Cái tính nóng này của tôi ấy mà. Hắn chơi tôi thì tôi chọc tức hắn. Tôi chọc cho hắn tức chết luôn. Còn về Lâm Tường Vi gì đó, đợi tôi phá được án rồi, tôi cũng chẳng thèm đi xem phim với cô ấy đâu. Tôi chỉ muốn cho cái thằng ranh đó biết nữ thần mà hắn có cầu cũng không được bỏ tiền mua vé mời tôi đi xem phim. Mà tôi còn chẳng thèm đi. Thật không đấy? Tất nhiên rồi. Hóa ra chỉ là để chọc tức anh ta. Đàn ông các anh đúng là sao đa số đều giống trẻ con thế nhỉ? Xem ra là tôi hiểu lầm cậu ấy rồi. Vậy cậu cứ đi xem phim với cô ấy đi. Cảnh sát Hải A2623. Đừng để quan hệ đồng nghiệp trở nên căng thẳng. Cảnh sát Hải A2623. Cùng lắm thì ngồi cách nhau một ghế là được. Được thôi. Vậy đến lúc đó cậu ngồi giữa nhé. Này cậu, chắc chắn là tôi có thể phá được án sao? Tôi thấy việc này không làm khó được cậu đâu. Cậu vẫn chưa nói đấy, cậu thấy mấu chốt có phải ở khu làng trong phố không? Không. Cậu có thấy vết sẹo thuốc lá và phụ nữ? Sự kết hợp này nghe rất quen không? Tiếc là Bruce bị ốm rồi. Nếu có Bruce ở đây, chắc là sẽ nhanh chóng xác định được thôi. Khứu giác của những chú chó nghiệp vụ khác vẫn còn kém một chút. Ý cậu là thầy Lý và Lý Huệ Lan. Nhưng chẳng phải họ cũng là nạn nhân sao? Vấn đề chính là ở chỗ đó. Hayes, không quan trọng nữa, sắp có câu trả lời rồi. Tôi đã để lại một chiếc bút ghi âm ở nhà cô ta. Alo, đội trưởng Hách Soái xin trở lại đội, có manh mối quan trọng. Rồi. Thông qua việc rà soát khu dân cư tự phát, chúng tôi đã phát hiện một kẻ khả nghi. Tên này từng rời khỏi khu dân cư nửa tiếng trước khi vụ phân xác xảy ra và xuất hiện tại con phố nơi nạn nhân bị bắt đi. Khi chúng tôi tìm thấy hắn đang ăn mì tôm ở nhà. Qua thẩm vấn, hắn không phải là hung thủ, mà chỉ là một nhân viên đạo cụ. Điểm mấu chốt
là tên này đã cung cấp cho chúng tôi một manh mối cực kỳ quan trọng. Khi hắn đang đi tới con phố nơi nạn nhân bị đánh thuốc mê thì tình cờ bắt gặp một kẻ mặc cả cây đồ đen, đầu đội, tất đen đang lên xe. Trích xuất camera, chúng tôi thấy chiếc xe này xuất hiện ở khu chung cư Long Hồ. Đó là một chiếc xe dù. Chỉ cần lần theo manh mối này mà điều tra tiếp là có thể phá được vụ án đã làm khó chúng ta suốt nửa năm qua. Sao cứ thấy kỳ kỳ thế nào ấy nhỉ? Mặc dù tôi cũng thấy hung thủ xuất hiện ở khu chung cư Long Hồ và tôi nghi ngờ thầy Lý cùng Lý Huệ Lan. Nhưng thông tin Doãn Minh Trí có được là chỉ có một người. Những vụ án trước đó đều do hai người thực hiện, lại còn là một cặp nam nữ, sao giờ lại thành một người rồi? Này, không được, vụ án này có vấn đề. Tôi vẫn phải đi lấy máy ghi âm. Này, mai đi lấy cùng tôi nhé cái máy ghi âm ấy. Được. Cô Lý, vụ án phá xong rồi, chúng tôi đến để cảm ơn. Vụ án chẳng phải vẫn chưa phá xong sao? Anh ta lại đang lừa đấy. Phá được thật rồi. Hung thủ là ai? Bắt được chưa? À, cô Lý, có thể cho chúng tôi vào uống miếng nước trước không? Khát quá rồi. Được. Vào đi. Cảnh sát Hách sao lại có hứng thú với việc trang trí nhà tôi thế? Dạo này tôi định mua nhà nên xem thử thôi. Cô Lý, sao cô mở được cửa vậy? Lúc nãy anh ra ngoài cửa không đóng chặt. Nghe nói vụ án phá được rồi. Thật sao? Chúng tôi đã biết danh tính của hung thủ, chỉ còn chờ bắt giữ thôi. Hung thủ là ai? J-E-E-F-U-C Lầu. Cái này không tiện tiết lộ. Hung thủ đã xa lưới. Về đội. Hung thủ đã xa lưới rồi. G-E-U-F-U-C-N. Xem ra chai nước này không uống hết được rồi. Mang đi mà uống. Thẻ cảnh sát nhân dân. Án phá xong rồi. Người này tên Tống Tuấn, 19 tuổi, báo cáo xét nghiệm máu trên hung khí cũng đã có kết quả rồi. Chính là của nạn nhân. Tống Tuấn khai nửa năm trước hắn đã đưa 3 nạn nhân đến khu Long Hồ phân xác. Gần đây lại đưa nạn nhân Lưu Khôn đến khu chung cư phân xác. Chiếc xe đó chính là của hắn. Động cơ gây án là gì? Hắn nói hắn bị bệnh tâm thần phân liệt, theo đợt, tâm trạng không tốt nên thích ngược đãi người khác. Nhưng bác sĩ nói hắn không có vấn đề về tâm thần. Hắn ta đúng là một tên biến thái. Vậy, trên tay hắn có xẹo thuốc lá không? Có hút thuốc không? Hoặc là có nói là có đồng phạm không? Không có. Không đúng lắm. Mọi dấu hiệu cho thấy hắn không phải là hung thủ. Là vô căn cứ. Dựa vào đâu mà cậu cho rằng thẻ cảnh sát nhân dân hắn không phải là hung thủ? Nạn nhân đã nói vậy. Xẹo thuốc lá phụ nữ. Không có điểm nào khớp cả. Chúng ta là cảnh sát. Phải nói chuyện bằng bằng chứng. Lúc đó họ đều bị đánh thuốc mê rồi. Những gì nhìn thấy, những gì nghe thấy có lẽ đều là ảo giác. Như làng trong phố và khu dân cư Long Hồ vốn dĩ là hai hướng hoàn toàn trái ngược nhau. Cậu là cảnh sát, chẳng lẽ ngay cả kiến thức cơ bản này cũng không có sao? Động cơ gây án thì sao? Có rất nhiều vụ án nhìn bề ngoài thì không có động cơ gây án, nhưng thực tế hung thủ đều giấu kín động cơ trong lòng. Việc này, tôi sẽ thẩm vấn từ từ. Hách xoái thẻ cảnh sát nhân dân. Tôi biết vụ án này cậu không lập được công nên trong lòng thấy khó chịu. Nhưng chúng ta là cảnh sát. Thẻ cảnh sát nhân dân phải nói chuyện bằng bằng chứng. Thùng hồ sơ chuyên dụng. Tên hách xoái này sao lại đến chỗ chúng ta nữa rồi? Không rõ nữa. Ý của anh thế nào? Có phải hắn đã phát hiện ra điều gì rồi không? Chắc là không đâu. Chúng ta làm kín kẽ như vậy mà. Tôi cũng không biết nữa. Nhưng hình như họ đã tra đến khu dân cư Long Hồ rồi. Tôi đã cố tình đánh lạc hướng hách xoái để hắn đi điều tra ở làng trong phố. Cũng không biết có tác dụng gì không. Tôi đã cố ý đánh lạc hướng hách xoái để cậu ta đi điều tra ở khu làng trong phố. Không biết có tác dụng gì không nữa. Tiếng đêm hôm khuya khoắt, cậu ta và cảnh sát Trương lại đến đây tuần tra rồi. Không sao đâu, đựng hồ sơ. họ không tra ra chúng ta được đâu. Không được,
Cứ thế này tôi không yên tâm chút nào. Vậy cô muốn làm thế nào? Nếu không được thầy cảnh sát nhân dân, hãy để Tiểu Tuấn đi nhận tội thay chúng ta đi. Hóa ra là vậy. Tên Tống Tuấn này đúng là kẻ lụy tình. Sau khi Lý Tuệ Lan phạm tội, lần đầu anh ta đã thuê một căn phòng ở khu chung cư Long Hồ để âm thầm bảo vệ cô ta. Lý Tuệ Lan cần gì anh ta cũng giúp. Lần này cần người nhận tội thay anh ta cũng giúp luôn. Kẻ lụy tình thường không có kết cục tốt đẹp. Nhưng mà còn một điểm nữa. Lý Tuệ Lan này rốt cuộc đã phân xác Lý Trân bằng cách nào? Suýt, tại sao Lý Trân lại giúp cô ta? Xem ra phải hỏi đích thân Lý Tuệ Lan rồi. Vào đi. Cậu rảnh rỗi quá nhỉ? Tôi biết trước đây cậu đã phá được không ít vụ án. Lần này bị tôi nẫng tay trên mất mặt nên cậu cũng thấy khó chịu chứ gì. Nhưng nghĩa vụ của cảnh sát chúng ta là bảo vệ an toàn cho nhân dân. Cục cảnh sát không phải là nơi để cậu tìm lại thể diện đâu. Đây là cái gì? Nghe thử xem đi. Cậu ta và cảnh sát Trương lại đến đây tuần tra rồi. Cậu ghi âm lời của người bị hại làm gì? Suýt. Thôi nhanh đi. Hãy để Tiểu Tuấn đi nhận tội thay chúng ta đi. Sao có thể chứ? Người bị hại và hung thủ hóa ra lại là cùng một phe. Giờ thì sao nào? Lên đường thôi. Vào đi. Cảnh sát Hảo, chúng ta cũng coi như có chút giao tình rồi, đúng không? Anh có tin tôi sẽ phạm tội không? Tôi tin anh sẽ không. Hảo soái, nói gì thế hả? Nhưng bằng chứng cho tôi biết, anh thực sự đã phạm tội. Tay chân tôi yếu ớt thế này lấy đâu ra sức mà khống chế họ chứ? Anh toàn nhân lúc người ta không đề phòng dùng khăn tay và thuốc mê để đánh lén. Tôi còn nghe ngóng được. Hồi cấp 3 anh từng học taekwondo 2 năm. Lật mặt nhanh thật đấy. Nếu tôi thực sự là hung thủ thầy Lý Trân, làm sao có thể sống cùng một kẻ sát nhân như tôi cơ chứ? Vậy thì phải hỏi chính anh rồi. Tôi cũng rất muốn biết nguyên nhân. Anh đã đe dọa ông ấy. Tôi có gì để đe dọa thầy Lý chứ? Nguyên nhân là vì tôi căn bản không hề giết người. Hơn nữa chẳng phải các anh đã bắt được hung thủ rồi sao? Sao lại còn Tống Tuấn? Hắn đã khai ra anh rồi. Trước đó, anh cố tình dẫn dắt tôi đến khu nhà ổ chuột. Chính là muốn đánh lạc hướng điều tra của tôi chứ gì. Tiếc là anh không biết phía cảnh sát có quyết tâm phá bằng được vụ án mạng. Cho dù chúng tôi biết khu chung cư Long Hồ là do một người có tinh thần không ổn định nói ra, chúng tôi cũng sẽ điều tra đến cùng. Còn nữa, anh luôn đeo găng tay là vì 3 vết sẹo thuốc lá đó phải không? Đúng chứ? Sao anh biết được? Nạn nhân nói trên tay anh có vết sẹo thuốc lá. Tôi ngửi thấy mùi thuốc lá trong nhà anh. Một người hút thuốc mà trong nhà lại không hề để bất cứ thứ gì liên quan đến thuốc lá, điều này thật khiến người ta nghi ngờ. Vậy anh muốn làm thế nào? Nếu không được, hãy để Tiểu Tuấn nhận tội thay chúng ta đi. Mọi người bảo xem Hách Soái có thật sự hẹn được Lâm Tường Vi không nhỉ? Cảm giác cậu ta thất bại rồi, bị kích động rồi. Cho nên là mới tỏ ra hăm hở quyết tâm như thế. Rất có khả năng. Mọi người đã bao giờ thấy Hách Soái nghiêm túc như vậy chưa? Đúng vậy. Hơn nữa Lâm Tường Vi, Kiểu người như cô ấy tuyệt đối sẽ không đồng ý đâu. Ấy chà. Tan làm rồi. Đi xem phim thôi nào. Thẻ cảnh sát nhân dân. Đi thôi. trời đất ơi. Hách Soái thế mà thành công thật kìa. Cô ấy thật sự đồng ý với cậu ta rồi. Tôi không thể chấp nhận được. Trái tim tôi sắp tan nát rồi. Lý Tuệ Lan này cũng là một người đáng thương. Từ nhỏ đã luôn bị bắt nạt. Câu nói gây ấn tượng sâu sắc nhất lại là chỉ cần cô ta phản kháng là sẽ chặt đứt tứ chi của cô ta. Chính điều này đã khiến cô ta tâm lý trở nên vặn vẹo. Vợ của Lý Trân sau khi qua đời luôn trong trạng thái u uất, thế mà lại nảy sinh tình cảm với học trò của mình. Lý Trân sau khi biết tình cảnh của Lý Tuệ Lan đã đề xuất việc phân xác tội phạm. Tên Lý Trân này tàn nhẫn quá. Đầu tiên là để Lý Tuệ Lan phân xác, sau đó để cô ta với thân phận bạn gái của nạn nhân ở bên cạnh. Như vậy sẽ không dễ bị nghi ngờ. Ngay từ đầu, hướng điều tra của chúng ta đã bị đánh lạc hướng như thế.
Đúng là vậy, những người họ ra tay, tuy đều là những kẻ có tiền án, nhưng đều không phải kẻ đã hại Lý Tuệ Lan. Thế này là sao chứ? Tòa án tư nhân à? Thôi kệ đi, quan tâm làm gì, dù sao thì vụ án cũng phá được rồi. Ồ, Hách xoáy, tôi không phải vì muốn phát triển quan hệ với anh mới đồng ý đi xem phim với anh đâu. Tôi làm vậy là để từ chối Doãn Minh Trí. Anh đừng có mà tưởng bở. vừa hay. Tôi cũng chẳng thích kiểu người như cô vừa không lãng mạn, lại vừa nhạt nhẽo. Đúng rồi, tôi còn hẹn cả Trương Ý Hàm nữa. Anh... Máu, nhiều máu quá. Rất nhiều máu. Tôi đã thấy rất nhiều máu. Giết người rồi. Mau báo cảnh sát đi. Ý gì vậy hả? Tôi chính là cảnh sát. Có chuyện gì xảy ra thế? Đội trưởng, ở ngay trong cái kho cạnh trường học, tôi làm thêm ở đó. Sáng nay, lúc tôi đi làm, phát hiện bà chủ đã chết ở bên trong. Có người chết. Alo. Có chuyện rồi. Dẫn tôi đi. Được, tôi dẫn anh đi. Ở đằng kia. Kéo. Anh Hào, em ngửi thấy trong phòng có một mùi máu tanh, còn có cả mùi thuốc nồng nặc nữa. Chắc là truyền ra từ trong phòng. Tất cả lùi lại. Kẻo hồ, đừng làm hỏng hiện trường. Kẻo hồ lô. Bà chủ này tên là Lưu Phương. Sáng nay tôi đến cửa hàng, không thấy bà ấy đâu, cửa hàng lại đang mở. Nên định vào xem bà ấy có ở trong phòng ngủ không. Kết quả là nhìn thấy cảnh tượng này. Đội trưởng, không có bằng chứng nào quá rõ ràng, hơn nữa thủ đoạn gây án cực kỳ tàn bạo. Mang đống tài liệu này về điều tra đi. Đã có kết quả khám nghiệm tử thi. Thời gian tử vong từ 3 giờ đến 5 giờ sáng. Nguyên nhân tử vong ngạt thở cơ họng. Được vất vả cho mọi người rồi. Dựa vào dấu vết khám nghiệm tại hiện trường, trong phòng không có dấu hiệu bị lục lọi tài sản, cũng không bị mất nạn nhân, cũng không bị xâm hại. Hung khí là một con dao gọt hoa quả. Theo lời chồng của nạn nhân, con dao đó là của nhà họ. Sau khi giết người, hung thủ đã mổ bụng nạn nhân. Tại hiện trường còn phát hiện một cái bát. Qua kiểm tra mẫu số 1 có chứa máu, mẫu số 3 có chứa máu và hỗn hợp bia. Đặt chúng cạnh nhau, giống như là Ma cà rồng, tên ma cà rồng, uống rượu pha lẫn với máu. Vụ án lần này xảy ra ở gần khu đại học, gây ra ảnh hưởng cực kỳ nghiêm trọng. Các sinh viên đều đang đồn rằng 200100 là do ma cà rồng gây ra 200100. Ban lãnh đạo nhà trường 100 cực kỳ coi trọng vụ án này. Họ không chỉ tổ chức các buổi tọa đàm để xóa tan tâm lý hoang mang của sinh viên, mà còn gây áp lực rất lớn lên phân cục của chúng ta. Vì vậy, phải phá án trong thời gian ngắn nhất. Rõ. Hiện tại, có manh mối gì không? Tại hiện trường, ngoại trừ Lưu Phương và dấu chân của sinh viên đó thì không còn dấu chân nào khác. Sinh viên đó có bằng chứng ngoại phạm cơ bản có thể loại trừ nghi vấn. Trên hung khí và chiếc bát cũng không có dấu vân tay của hung thủ. Hiện giờ 2010 vẫn chưa có manh mối nào giá trị. Chỉ có con chó của Hách Soái là người thấy mùi thuốc. Z0010. Anh nhớ không, đây coi như là manh phải mối tận duy dụng nhất. tốt, Hách Soái. Hay, từ 3 giờ đến 5 giờ có người đi về phía cửa hàng tạp hóa. Toàn là mấy tên say rượu, không giống hung thủ cho lắm. Này, tại sao chẳng phải hung thủ đã uống rượu sao? Cậu nhìn tư thế đi của những người này đi đứng siêu vẹo. Còn tên hung thủ gây án đã cẩn thận xử lý dấu vân tay, dấu chân và các thông tin khác. Nếu một người đã say khướt thì khó mà làm được đến mức này. Vào thời điểm này, mọi người đều đã đi ngủ. Ngay cả bảo vệ cũng đang lơ mơ. Không thấy có gì khả nghi cả. Cậu nộp hết mấy thứ này lên đi, để tôi sắp xếp lại một chút. Hãy suy nghĩ cho kỹ đi. Wonder. Điều tra hắn xem. Dành riêng cho hồ sơ. Thùng hồ sơ chuyên dụng. Thùng hồ sơ chuyên dụng. Cảnh sát. Uống cốc cà phê, cho tỉnh táo đi. Anh làm tốt lắm rồi, nhưng vẫn phải chú ý sức khỏe đấy. Tôi thấy hơi bất ngờ và vinh hạnh quá. Cảm ơn sự quan tâm của đại mỹ nhân họ Lâm nha. Cà phê ngon lắm. Chinapo. Sát đã tìm thấy hung thủ chưa Cảnh? Sát Chinapo.
Trong camera giám sát, kẻ kỳ lạ này có khả năng chống trinh sát nhất định. Camera không quay được mặt hắn, hoàn toàn không tra được thông tin gì. Thực ra, về vụ án này, tôi có một ý tưởng. Liệu chúng ta có thể bắt đầu từ động cơ không? Thử nghĩ xem tại sao hắn lại uống máu. Cô cũng nghĩ đến chuyện đó à? Tôi thấy hắn ta hoặc là đang bắt chước ma cà rồng, hoặc là tôi thấy mình cần phải uống máu. Thùng hồ sơ chuyên dụng. Dành riêng cho hồ sơ. Hung thủ đối với việc hút máu rất cấp thiết. Điều này cho thấy căn bệnh về máu mà hắn mắc phải. Chắc chắn rất nguy hiểm. Loại dễ dẫn đến tử vong ấy, ví dụ như thiếu máu không tái tạo. Tủy xương của bệnh nhân thiếu máu có màu sắc bất thường rất đáng sợ. Có thể hiện trường không có dấu vết ẩu đả rõ rệt của hung thủ. Sau khi trộn lẫn suy đoán liên quan vụ án, nghi máu trộn chất lỏng khác, bạch cầu giảm mạnh, nghi là đặc điểm lý hóa của nghi phạm. Satchina, Pochinopolis. Giờ chúng ta đến các bệnh viện lớn. Satchina Poi, tìm kiếm thông tin về bệnh nhân mắc bệnh máu này, xem có ai trùng khớp với đặc điểm ngoại hình của hung thủ không. Đi thôi. Bệnh nhân như vậy không nhiều, tra cứu cũng nhanh đấy. Tiếc là không có ai giống với người trong camera giám sát cả. Lúc này, Trương Quốc An, Trương Ý Hàm, Ngô Kiến Quốc, Fabi, Doãn Chí Minh, họ sẽ nghĩ thế nào? Sẽ làm gì đây? Người khác thì không biết. Nhưng lão Ngô già không đứng đắn đó, có khi lại mượn ý tưởng của tôi đấy. Khoan đã, mượn. Hung thủ khát máu là vì hắn thấy mình bị thiếu máu. Vậy thì liệu hắn có nhất định phải mắc bệnh về máu không? Ý anh là hung thủ không hề có bệnh nhưng hắn lại tự cho là mình có bệnh. Đúng vậy. Có lẽ trong gia đình hung thủ có tiền sử bệnh di truyền và việc người thân qua đời đã kích động đến hắn, nên mới khiến hắn nảy sinh tâm lý như vậy. Hộp hồ sơ chuyên dụng cảnh sát China Police. Chúng tôi đã kiểm tra rồi sát. Hơn 5.000 người trong thành phố tên là Dương Quân. Không có ai khớp với thông tin của nghi phạm. Toàn bộ thông tin của hắn đều là giả, bao gồm cả địa chỉ. Hộp hồ sơ chuyên dụng. Hộp hồ sơ chuyên dụng. Alo, quỷ giả ai đấy? Quy tắc cũ nhé, giấy tờ và thông tin giả của tên này 8 phần 10 là do dân trong nghề làm. Tra cho tôi. Anh Định. Tây Trông à? Lê Hướng Quân. Trả hắn đi. Cảnh. Dạ. Hách Soái. Sao rồi? Tra ra rồi. Nghỉ ngơi chút đi. Mấy ngày nay anh chẳng ngủ nghe gì cả. Ma cà rồng. Tìm thấy mày rồi. Hắn có 3 bất động sản, đều ở khu dân cư Giang Phán. Cách đại học, khu Đông Thành chưa đầy 2 cây số. Hộp hồ sơ chuyên dụng. Gọi người đi. Chúng ta đi kiểm tra một căn, những người khác kiểm tra 2 căn còn lại. Cảnh sát China P cảnh. China Police. Dạ. Có ai ở nhà không? Chúng tôi bên nhà máy dược. Gần đây mới nghiên cứu ra một loại sản phẩm bổ máu thế hệ mới, chuyên điều trị rối loạn đông máu thiếu máu. Thuốc này vừa chuẩn bị ra mắt. Phía nhà sản xuất bảo chúng tôi đi quảng bá tận nơi, cho dùng thử miễn phí. Một nam, một nữ, một con chó. Cái tổ hợp này nhìn như đi bán thuốc dạo ấy nhỉ. Tên đàn ông đó trông chẳng giống hạng người tử tế gì cả, còn người phụ nữ kia đứng thẳng tắp như quân nhân vậy. Tôi vừa vặn tay nắm cửa bọn họ, có vẻ rất mong chờ đấy. Hỏng rồi. Đứng lại. Trung tâm chúng tôi đã tìm thấy hung thủ rồi yêu cầu chi viện.
Đây là Hào soái. Trông cậy vào cậu đấy. Thằng danh này chạy còn nhanh hơn cả chó. Đây là khu tập thể cũ, chắc là có nhiều chó mèo hoang lắm. Ra đây hết cho ta. Đứa nào mà chặn được thằng danh ở phía trước, ta sẽ mời nó ăn bít tết. Cái quái gì vậy? Sao lũ này lại nghe lời cậu thế? Được rồi, tránh ra hết đi. Thằng danh này chạy tiếp đi xem nào. Tôi đầu hàng. Tôi đầu hàng, tôi đầu hàng. Mày cũng biết sợ à? Tôi đầu hàng. Về những người bị mày giết trước khi chết họ có sợ không? Tôi đầu hàng, tôi sẽ khai hết mọi chuyện. Đừng nổ súng, đừng giết tôi. Tao thật sự muốn một phát súng bắn vỡ đầu mày. Hách soái, đừng mà. Mày nên thấy may mắn, vì tao không phải dân xã hội, mà là một cảnh sát. Vừa rồi đã xảy ra chuyện gì vậy? ZQ-83, cậu không thấy sao tên hung thủ quá tàn ác chống trả quyết liệt. Cảnh sát Hack đã gặp nguy hiểm tột cùng. Khó khăn lắm mới khống chế được tên tội phạm. Đúng vậy, cho nên hung thủ có bị thương chút ít cũng là chuyện bình thường thôi mà. Tất cả mọi người. Chào. Lại phá được một vụ án lớn rồi. Lợi hại thật đấy. Chuẩn bị khi nào thì thăng chức phó đội trưởng đây? Chợt, không quan trọng. Quan tâm gì thăng chức vụ gì. Chỉ cần bắt được kẻ xấu là được rồi. Tiền thưởng vụ án lần này nhiều như vậy. Anh phải mời tôi đi ăn đấy. Không vấn đề gì. Hách soái, tôi có thể làm cộng sự của anh không? Được chưa? Được cái gì mà được. Cô ấy làm cộng sự của anh vậy, còn tôi thì sao đây? Thì